significance of that. It's the same phone that was there during the shuttle days. Yeah, you get a chance to talk to maybe friends or family that you haven't had maybe couldn't come to the launch. In this case, it's quite a few people, but just to have that last moment to talk to someone before you get in the vehicle. It's a beautiful view. And we're watching the crew when they're done using the phone there. We expect them to be making their way into the crew access arm. And coming up at about T-minus 2 hours and 35 minutes, the astronauts will ingress, or that's a word we use to describe climbing into Crew Dragon. And we saw Doug do it a couple minutes early on Wednesday. They were a little bit ahead of schedule, so that time could be a little bit flexible. But that's going to happen with the assistance of the suit techs, and they will get strapped into their seats. And so with that coming up, we're going to head over to Hawthorne for a preview of what's in store for the future in space travel. Jesse? Thanks, Marie. Yeah, shortly after we begin to regularly fly NASA astronauts to and from the space station, SpaceX will also begin flying private passengers to station and beyond using Dragon. That's right. NASA is enabling up to 2 private astronaut missions to visit the station each year, just as part of our support of the economy in low Earth orbit. It's one of the many ways NASA's working to just open up access to outer space for companies to manufacture products in microgravity, for any new commercial modules in space, and really just to enable more people to be able to explore the stars firsthand. And the more people out there exploring the stars, the closer we become to becoming a multiplanetary species. Earlier, we showed you a first-hand look at where you would train if you were to fly with us on board Dragon, but now let's take a peek inside of the spacecraft itself. Xin chào mọi người, không biết mọi người có nghe rõ hay không ạ? Chào bạn Hoàng Lê, Minh Tân, Nguyễn Phú, Khang Hoàng, Huy Trung, Thái Bình. Không biết mọi người có nghe rõ hay không? Hiện nay thì ok, cảm ơn. Hiện nay thì bây giờ còn khoảng cỡ chừng 2 tiếng 30 phút nữa là sẽ phóng. Chúng ta thì bây giờ cũng đã qua hết cái đoạn giống như hôm trước là các phi hành gia đã đi ngang qua tất cả những nơi We designed it to be too fault tolerant, which means that any two things could fail. So I could lose a flight computer and the thruster, and I could still bring the crew back home safely. We also added a launch escape system. If anything goes wrong on ascent, the crew can get away from Falcon and get picked up safely. I've worked on Dragon since 2012. When I see Dragon lift off, I think I'm going to feel a build-up of emotion of 8 years of working with some of the best engineers and technicians across the country that put their heart and mind into making this incredible moment happen for everybody. Chào bạn Trúc Phan. Nhiệm vụ thì để đưa các hai phi hành gia này lên trên trạm không gian quốc tế để nhập với cái nhóm của một phi hành gia đang ở trên đó thành 3 người. Alright, so that was a detailed look inside Dragon. Here's a live look at 2 astronauts about to climb right in. If you're just now tuning in, you're watching our coverage of the mission known as Demonstration Mission 2 or Demo 2. 2 days, SpaceX and NASA are going to be sending people into orbit on a mission to the International Space Station from U.S. soil for the first time since 2011. Bob Behnken and Doug Hurley are the NASA astronauts flying today, and you can see them right there on screen. They are just right next to their ride up to space. Yeah, very exciting. So as you can see, they have already arrived at Thật là thú vị, họ tất cả đã tới đây rồi. Falcon 9 will lift off from at 3:22 p.m. Eastern Time today.
They have sẽ ascended bắn the phi tall thuyền vào lúc structure 3 giờ already, 22 which is next to the chiều nay. rocket, and it's called 3 the giờ 22 fixed giờ service quốc gia đó. structure, and also have already walked down the corridor, which is known as the crew Họ arm, đã which đi is what qua they're standing in right cái now. cửa rất là lịch Right, sử and đó, as cửa they của các phi prepare thuyền to thường đi board qua để Dragon, mà they have this one đi final ra stop they're ngoài standing in sân right now, bay. and that's the White Room. The White Room is literally just the room at the end of the crew arm that has an Họ opening đang ở một into cái Dragon. phòng gọi là It is phòng the phòng last trắng, place on planet Earth phòng của Bob các and Doug are phi hành going to gia. be standing before they step into Dragon for their ride to the International Space Station. And Giờ the đây thì họ term the sắp sửa White bước Room vào was trong first cái used Crew during Dragon. NASA Gemini missions, where the room right before entering the spaceship was painted white. And as you can see, we've continued this tradition Cái with phòng painting mà ours white as bắt đầu well. bước vào phi And thuyền thì nó on luôn Wednesday, luôn là they sơn màu actually trắng, started a new tradition gọi là by White signing Room. the wall in the Phòng White màu trắng. Room. It's a fairly small area that has room for the crew and a few ground support members to complete cargo load Cô ấy at nói rằng là cái T-minus phòng đó 24 là phòng rất hours nhỏ, and chỉ crew có 2 ingress phi hành gia at và một số T-minus người 2 giúp đỡ hours cho and họ thôi. 35 minutes, which is coming up here shortly. And ingress is how we refer to the crew boarding Dragon. Also inside the White Room is a movable platform that just gets extended out to the capsule just to make that boarding process Trong cái phòng much smoother trắng này for là crew nó to rất climb nhỏ và nó into có một Dragon. cái As you might expect, sàn it's có also thể environmentally controlled. You can see kind of a big seal right up against dài the ra và side hatch, gắn vào cái and that's just done so cái Dragon lỗ can be để đi vào open phi while thuyền. keeping all the dust, dirt, and the Florida humidity out of the capsule, making sure it's pristine for the crew. And so that seal Cái is phòng going to này stay được in place until they begin to retract làm it, rất là sạch get the sẽ arm để ready mà to move out of the không way, có and by đưa that cái gì point the mà hatch dính will vào already trong be cái khi closed. đi vào phi thuyền. And the White Room also has lots of tools in order to open the side hatch, complete crew ingress, and prepare for any contingencies or emergency that may be encountered. And right now they're just Phòng in the White Room. They're cái getting a phòng final trắng briefing. này You là can để see them with a chuẩn bị number sẵn of sàng cho tất different cả pad những cái gì mà gọi là technicians. có thể Everybody on that team has a specific job. Some are có suit thể khẩn specialists cấp who are thì going to họ help cũng Bob đối and Doug phó get được. connected to their seats. Some are specialists with the Dragon capsule itself and are going to be responsible for closing the hatch. And we also typically have a photographer in there just to help kind of capture these moments as the crew gets ready. So right now Sẽ có we're những watching những and we nhân can see viên them chụp hình start để to mà line up chụp những there. cái hình We'll see Bob rất là đặc or biệt khi Doug mà Hurley trước khi going họ bước vào first. phi thuyền. And so he'll be the first one through the capsule, and he's going to be ingressing. That's just our spaceflight term for entering. You're going to hear a lot of these terms throughout the next couple of days as they make their way up to orbit. Bạn Ingress sẽ nghe rất getting là in, nhiều những cái egress thuật coming ngữ out. And từ they're đây also tới lát doing nữa. that final FOD Những cái thuật check, ngữ. making sure that the crew don't have any foreign object debris, dust, dirt, anything that could interfere with the systems on Dragon just before they get in. Right, as Leland and Lauren were mentioning earlier, they do have stuff on their suits to protect from FOD, and they have FOD covers on their boots, as they mentioned, as well as on their umbilical port on their suits. Một phi hành gia hiện nay đang That needs to be removed before they can ingress. The crew has arrived at the White Room and They its should have ingress removed is that. in progress on chúng ta thấy schedule. là mà khi họ đi vào là phải có một Just listening into the nets người and giúp cho họ đi hearing vào mới those được. updates live. But yes, once the FOD check is complete, they can enter, which is happening live on Người your phi hành gia thứ screen hai right bước now. vào. Sau khi họ bước vào cái ghế rồi, cái ghế nó sẽ xoay ngược lên để mà nào vào trong cái vị And as trí they phóng phi climb thuyền. into Dragon, they will Khi mà đi buckle vào thì cái themselves ghế in ở and vị trí attach bình their thường giống như umbilicals là to their cái ghế suits. And as you can see, the bất suit cứ một cái techs ghế hành khách máy are bay. there to help them Nhưng mà khi mà xong rồi thì họ sẽ lật ngược get lên. buckled and settled into those seats. Bây giờ thì một nhân viên And as we một mentioned nhân earlier viên in the broadcast, the suit's đi vào primary để function giúp is cho to họ protect gắn the những crew in the cái event of a cabin để chuẩn bị cho ngồi trong depressurization. cái So bộ ghế. the suits help keep them cool as well as delivers nitrox in Cái case bộ there is a áo này suit đó thì sẽ depressurization. giúp cho họ mát mẻ và có đủ As we go through this, we thông saw tin. Doug Hurley go in first. He's the commander for this mission. He's closest to your screen. And then Bob Bankin's just next to him. Lâu lâu And quý they're vị gonna sẽ get some các bạn sẽ assistance from nghe these vừa suit nghe techs as they get cái in. tôi There thông are dịch 4 phần nào seats inside of cái lời Dragon for của these thuyết minh ở missions, đây and they phần are nào numbered tôi 1 cũng through 4 if nói you're vào những looking cái from kiến the thức mà perspective of tôi the hiểu suit được. techs inside the hatch going from right to left. So Doug Hurley is in seat 2, that's the commander seat, and Bob Bankin is in seat 3, which for Crew Dragon's the pilot seat. And obviously we don't have anybody in seats 1 or 4 today. Crew Dragon is designed to carry 4 astronauts, though, on future NASA missions, and we'll see that on Crew 1, which will have 3 NASA astronauts and 1 from our partner agency, JAXA.
And then directly above the crew right now, but Bạn right in Đỗ front of Khanh them, có once hỏi their là nhiệm seats vụ của hai get phi hành gia này là gì rotated, are thì the three một displays cách ngắn that gọn they'll thì các use phi hành throughout gia the này flight. đi And lên that just trên gives them trạm không insight gian into all of và sẽ Dragon's thực hiện những systems. cái It allows them to take công việc control của họ of the trên trạm không vehicle gian. and Còn cụ thể là manually gì fly thì it, lát which nữa we'll see hoặc them là do bạn có thể hopefully vào only trong một twice cái during phỏng 2 vấn của manual tôi flight có tests. As với again, một Dragon's autonomous, but they can jump in tiến sĩ ở and take NASA over nói if về they cái need đó to. rất là rõ, hoặc là lát As nữa nếu Dan mà có thì mentioned, the giờ tôi displays sẽ are chiếu above cái them phần đó right để now, but those seats mọi will người tham rotate back Nó có for nhiều launch cái vấn đề chi position tiết so that kỹ they thuật. can easily access those displays. So coming up next, the crew will do a comm check once they're all settled in. And that's so that they can check to make sure that they can hear mission control, and then after that, their seats will be rotated into position. So let's check in with John Innsbrucker for the latest on the health of both of those Bây giờ vehicles. thì John, mọi người đang what's chuẩn the bị status update? đang chuẩn bị kiểm We're tra at bộ đồ trước khi T-minus là 2 cái hours, 43 ghế đã minutes sẽ xoay ngược vào. and counting down for the launch of Falcon 9 with Dragon to the space station. As you see, the Dragon launch pad team has obviously arrived at the pad. They got there shortly after T-minus 4 hours, opened up the side hatch on Dragon, got ready for the arrival of the astronauts. We saw the crew come up the elevators, walk over and enter Dragon. Người thuyết minh đang kể lại những cái giai đoạn vừa qua, thấy các phi hành gia Now, the tới flight rồi team is monitoring đi data xe from ra Dragon. ngoài They cái most chỗ recently cái have completed dàn phóng a này. command and telemetry 39A check nó of dàn the phóng radio 39A frequency và system on đi lên Dragon through the thang máy tracking and bây giờ. data relay satellite network. That looked to go well. There are no issues in work as we watch the astronauts getting situated in their seats inside the Dragon spacecraft. The Falcon 9 team is preparing for final checkouts and propellant load. Those checkouts are due to begin at T-minus 2 hours, some 42 minutes from now, when the launch crew officially gets on console in the firing room. All systems on Falcon 9 are currently go. The range continues to be green on the support side. The areas around the pad obviously clear except for the folks doing the entry into the capsule. Air and sea space are clear. We hear helicopter go by from time to time. The big concern is weather forecast. We are continuing right now at a 50% probability of violation of the weather constraints. The big concerns are going to be the thick clouds, precipitation, possibility of lightning. I mentioned earlier, normally you get a strong sea breeze from the ocean that pushes inland and keeps the clouds from Central Florida from building up. But today the sea breeze is fairly weak, so we expect the thunderstorms will get closer to the launch pad. We're also checking downrange conditions. If there's a contingency splashdown of Dragon, we're looking at essentially the wave heights, lightning, rain along the trajectory. Right now it's marginal, but it is still go. We do expect that to improve slightly during the day. So fingers crossed there that the downrange weather looks good. But right now at T-minus 2 hours, 41 minutes as the clock continues to count down, all systems are go for launch. Sẵn All right, thanks, họ đang John. nói về thời tiết đó, thì lần trước thời tiết phải dời I'm lại joined là once again by SpaceX's sau Jessica cái buổi Jensen đó just thì to ông kind of walk through everybody what ông made đại diện Dragon bên a NASA có 21st nói rằng là century spacecraft. lý do So mà first dời off, lại thanks là for tại coming vì in today. I know vào thời điểm đó you nó got to không come có in for a đủ tiêu launch. chuẩn That's always tough. là họ đo trong không khí Walk us cái through again kind of Dragon's life history. I mean, we have cái lượng one in a clean room cái pretty lượng điện ở soon trong right không khí behind lúc us. đó nó quá cao Walk us để mà how có we got thể to where we are phóng today hoàn to toàn. have Bob and Doug climbing into that spacecraft. Sure. So SpaceX was founded to make life multiplanetary. That was why Elon started the company back in 2002. But, you know, also when he founded the company, we were a very small company for several years. And so we had to look for opportunities to, you know, hey, how do you go from being a small company to actually putting people into orbit? Câu này đang nói về cái thời gian SpaceX là công ty mới lúc đó mới thành lập một công ty nhỏ, họ sẽ hỏi làm sao mà một công ty nhỏ biến từ cái đoạn nhỏ như thế này tới cái đoạn mà có thể đưa những phi hành gia lên trên I bet we could actually then fly people to the International Space Station. And hey, for 8 years now we've been flying cargo, and then now we have transitioned over into sau flying 8 crew năm and cargo together. So that's basically been the evolution of Dragon, and it's been awesome. And I know when we see Falcon 9, we get to talk a lot about reusability. Everyone is very familiar with the first stage coming back down and how cool that looks.
Dragon is also designed with some reusability. In fact, you've flown Dragon multiple times, or you've flown Dragons multiple times to the space station. How does reusability factor into Dragon's life cycle? Yeah, so I'll actually talk a little bit about both. Bạn này vừa mới One hỏi thing, I về think cái everyone vấn đề always thinks mà about reusability and hey, it làm saves sao để money có or thể sử that's dụng cái khả năng great, sử but dụng lại của cái reusability phi thuyền actually improves your từ cái phần reliability. dưới cho tới cái phần ở trên So luôn. when we get Falcons back and when we get Dragons back, either after one mission or multiple mission, we can do all these detailed inspections on them. And that's super important because when Tôi nói you rằng fly là a sau mỗi vehicle, you chuyến can only have so nhiệm vụ many bay đi bay sensors on về it. You là can't một put a chuyến hoặc sensor, nhiều you chuyến know, đó thì every họ single phải inch of a kiểm tra rocket or a rất là spacecraft. nhiều. And there's already way more than I think anybody realizes. Exactly. But so, you know, especially for rockets that wind up in the ocean, some people don't have any idea of what they actually went through. So the fact that we get all the hardware back, we were able to inspect Nhất là những literally cái every là square lần inch mà of những it and make cái small design changes that cái phần actually thân nó improve rơi xuống reliability về for the phía whole đại dương fleet. nó mang về So là even rất though là nhiều việc. Bob and Doug are on a brand new rocket and a brand new spacecraft, Và làm lại trở thành một that cái those spacecraft are actually more tên reliable lửa based on the knowledge mới we've learned from hẳn và cái reusability. tàu vũ trụ mới hẳn. We've walked people through a lot of the new systems on Dragon. What are just some of the cool things that are maybe beneath the surface that people don't know about with Dragon? So I think one of the coolest things is the autonomous docking system. And what that is it's basically we have, you know, GPS sensors on Dragon, but then we also have cameras and imaging sensors such as a LiDAR on basically the nose cone or the front part of Dragon Cô as đang it's kể về approaching the những space cái station. những And cái all these phần sensors mới đặc are biệt feeding của data back to trong our con flight tàu vũ computer trụ. to say, hey, Những how phần far away am I from điều the space khiển, những phần station? camera, What's my vân vân. relative velocity to the space station? And then that feeds into the flight computer, which has Bạn đang algorithms lâm written hỏi by, là mấy written giờ by our phóng thì là engineers 3 to say, giờ okay, based on how far 22 away phút you are in giờ your rates, miền here's Đông how Hoa you Kỳ. fire the thrusters to most effectively get to the docking target. And I think that's just super cool. Well, I mean, Nếu mà là giờ we're Việt all Nam waiting từ for 2 our giờ cars to drive 12 ourselves to phút. work, and for Bob and Doug, that's exactly what it's doing for them. Exactly. And Còn, what I think is so cool is the computer does this just like flawlessly. It's easy. When Dưới I 2 tried tiếng to đồng do hồ it, nữa. I failed miserably. Dưới 3 I tiếng tried đồng to hồ. dock Dragon to the ISS 3 times and I failed. Fourth time I got it. And I will tell the public out there that on our website we actually have a Dragon ISS simulator, so you yourself can try and fire the thrusters and see how well you do. Maybe I'm just a bad driver, but I think the flight computer does a really good job. I think we all had fun with it. All right, well, we are just starting to hear. They're going to start up those comm checks with Bob and Doug. CDR, PLT, comm check, So let's umbilical. listen in. CDR, loud and clear. PLT, loud and clear. Core, loud and clear. Umbilical comm check complete. Stand by for ground station comm check. Giờ đây thì đang kiểm tra nhiều yếu tố khác nhau. Chào bạn Đoàn Lê Chất. Good luck from France. Thank And you. again, we're just listening in. They're doing these comm checks, these Bạn Đình communication Nam checks. Hoàng So hỏi Bob and trực Doug tiếp are hạ going to đúng do rồi. a series Hiện of nay these đang là checkouts with the 7 teams giờ on the ground, both the 49 core here in 9 giờ Hawthorne 47 and the launch sáng director giờ Cali, out có nghĩa là in 11 giờ Florida. 47 And they're going to be doing this over Dragon to tối giờ ground. Việt Nam. And they're also going to be doing it over the countdown net. Those are the two main loops or nets that you're going to hear going out. And they're going to be doing it through their different communications paths. We heard them do through the TDRS, or the tracking data and relay satellites. Those are those primary satellites that were going to be used to talk to Bob and Doug throughout their flight and to send commands to Dragon. They'll also do it through ground stations. SpaceX has a worldwide network of Bạn Nguyễn Hữu worldwide Tình network hỏi là of phóng ground ra không trung stations hả? Đúng that they're rồi. able to Tàu vũ trụ communicate thì with the phóng ra không vehicle. trung thôi That's chứ. what we'll be using to get Còn đi đâu nữa? video inside the cabin of Bob and Doug on their flight Và up. họ sẽ bay tới trạm So không if gian you quốc tuned tế in the other day, để mà this đưa is hai one chuyên of the gia này first vào things that tham they gia do trạm once they không get gian quốc inside tế. the vehicle, and this is just to make sure all the communication systems with the Dragon spacecraft, with the suits, everything are working. They're able to talk to and hear everybody on the ground. Họ vừa mới nói tới cái phần mà Dragon, SpaceX, liên lạc comm check, ground giữa stations. giữa tàu và đất liền, SpaceX và Dragon, dưới mặt loud đất, and clear. tất cả mọi sự liên lạc. Core, loud and clear. Ground station comm check complete. Stand by for TDRS comm check. Giờ đây thì lại tiếp tục kiểm tra nữa, rất là nhiều phần kiểm tra. Việc kiểm tra là để bảo đảm cho cái vấn đề hoạt động nó tốt, hoạt động bảo đảm an toàn, bảo đảm là có hoạt động.
And just a reminder, you're hearing the core. That's the crew operations hai phi hành responsible gia engineer. hai phi hành gia này ngồi If trong you buồng lái, followed nhưng NASA missions in the chính past, that's là the được Capcom position. That is điều pretty khiển much từ the trung singular tâm ở dưới voice mặt đất that's talking to ở the dưới astronauts trạm throughout their flight. That's a điều position khiển ở based here thành in phố Houston. Hawthorne, California. Phi thuyền thì phóng ở also Florida, hear phía miền đông nước Mỹ, nhưng Dragon SpaceX contract trung tâm teachers. điều khiển thì nằm ở Houston, ở giữa nước Mỹ. SpaceX Dragon, loud and clear. Core loud and clear. Teachers com check complete. Stand by with com checks with MD and LD in the launch configuration. Dragon, MD on countdown 1. Com check. SpaceX Jason, loud and clear. Copy, loud and clear. Glad to have you guys on board. Stand by for com check on Dragon Aground. Bạn Tuấn Kim Nguyễn nói là dùng phần mềm dịch tiếng Việt thì thật sự tôi không biết nó là cái gì. Phần mềm dịch tiếng Việt thì YouTube họ có cái phần dịch Google đó, nhưng mà nó MD Dragon, loud and clear. cái đó chỉ để tham khảo thôi, nhiều cái nó ra buồn cười lắm. Dragon, launch director on countdown 1, com check. Good afternoon, Mike. Loud and clear. I have you the same, and good afternoon. Stand by for my com check on Dragon Aground. Dragon SpaceX on Dragon Aground, com check. SpaceX Dragon, loud and clear. I have you the same. Back to core. And Dragon SpaceX, this concludes our launch configuration com checks. Report when ready for seat rotation per section 2 of 4.100. Dragon will put that in work. Bạn CCTV Hoàng Trang nói là đi chắc không về đâu, nghĩa là All right, so all those communications checks were done successfully, and you can even see, and it's so cool when we get these views right inside the cabin. SpaceX Dragon in 2.2, we are ready for seat rotation. Copy. We will report when initiating. Bao lâu But you can see bạn Doug Nguyễn Hữu Hurley Tình using hỏi his bao lâu right nữa hand. thì He phóng, has the talk các button bạn mới built vào. into the seat Thì, itself. So just sẽ phóng again vào lúc showing you all of the different systems, 3 giờ how the suit 22 is integrated into the seat, and it's all just chiều one big giờ circle for this whole miền Đông Hoa spacecraft. Kỳ. So really cool to see those com checks live. Tức là Jessica, thank you so much for walking us through 12 some of the giờ really cool 22 updates, the giờ upgrades. Cali, Did you have any other là cool stuff besides? 2 giờ 22 sáng giờ Việt Nam. So, I don't know if you guys can see, but we have the Dragon clean room here, and one of the coolest things Khoảng is it is chưa right tới on 3 the tiếng main đồng hồ nữa. floor of our main building. So thousands of employees walk by here all the time and get to see Dragon in its final processing before it goes to the Cape. On Wednesday, the Crew 1 capsule was in here. It looked almost done. It looks a little empty right now, but that's because that capsule went off into our separate test facility for its final propulsion checks. So we do leak checks and things there, and we do that in a separate facility just because it's high pressure testing. And then the vehicle will come back here, get its final thermal protection system put on, and then it will ship off to Cape Canaveral and get ready to launch 4 astronauts to the International Space Station. I mean, what's it like to see it? Because when you see Quan the Công first nói là initial hôm rồi pressure coi tới vessel, it ngủ looks quên luôn nothing like the mà final không thing. phóng. So what's it like to just kind of Đúng rồi như watch vậy. it go through, and Hôm nay thì you hy just see vọng là little nó bits sẽ get added không on, có bị added on, and then the next thing you know, it's a whole spacecraft. Yeah, I mean không có bị that's what's so amazing. I'm so impressed. You know, when you look at a machine, you're like, how does this ever get built? How do people ever do this? And it really is just step by step, one piece at a time. Each piece has its critical chân đất function, đi and you lót get to đúng rồi watch phóng that lên being trạm không built gian right in thôi front of your eyes để every day when you come Dragon to work. Is SpaceX, we an are ready. để engineer, đưa người whatever lên you đó need. xong rồi Seat rotation. sẽ đưa trở về. Cái này thực ra Dragon copies. cái này là nằm trong một cái nhiệm vụ đường dài And của we just heard không the gian seat ở Hoa Kỳ, rotations tức là about to begin. So, sẽ Jessica, thank you so còn much. những cái bước Cool để mà facts đưa about người Dragon đi for trở lại everyone mặt to trăng. listen in on, and we can see the seats start Với to con rotate người ở now. đó Pretty soon, rồi Bob từ and mặt Doug will trăng be in their sẽ launch configuration, and they'll be ready to lên sao go. hỏa trong những cái nhiệm vụ trong tương lai. Bây giờ thì đang xoay cái ghế ngược lên vào cái vị trí để mà phóng phi thuyền đó. Sau khi mà mọi thứ đã được kiểm tra tốt rồi thì slowly start bây to giờ rotate. đang vặn Again, they're in this down cái ghế position đang just to xoay make it ngược easier lên. to climb in and out of Dragon. They'll rotate to this launch position to put their Ngửa lên như backs a vậy little thì bit có nghĩa more là khi parallel to the ground. hai phi hành gia It makes ngồi trong taking ở the cái nằm G-force a little bit easier
for the crew on the way uphill, but most importantly, positions those touchscreens directly in front of them, which is just their gateway into Dragon. Và như vậy thì với cái vị trí này mọi người dễ dàng bay khi mà nó bay hơn và trước mặt của họ đây là cái bảng máy tính. All right, and confirmation the seats are in the launch position. Let's go down now to Gary in Mission Control Houston, where I know the entire JSC team is standing by and ready to see Dragon take flight today. Over to you, Gary. Nhưng mà cái mà nhiều người thích hứng thú coi Thanks, Dan. trong cái Very buổi much ngày hôm nay đó so. là Great to sau see 9 good năm rồi com thì checks from Hoa Bob Kỳ mới and đưa người Doug, trở lại and that their seats have been rotated into đưa người their trở lại launch chặng không position. gian. Here in Houston, Flight Director Zeb Scoville mà has bay told từ space đất Hoa station Kỳ flight chứ không phải là controllers, đưa and all thuê systems người are qua go bên for launch from the space station side of qua things. bên Essentially, bên the Nga để mà station's đi nữa. prepared for Dragon to arrive Và cái 19 thứ hai nữa hours là after launch. Chris Cassidy coi has được completed cái his preparations kỹ thuật tân kỳ for Bob mới and cho Doug to arrive. SpaceX cộng He's got a tác chance với to lại view some NASA of the để mà broadcasts and even said they were, quote, looking sharp. làm cái chuyến Flight đi như vậy controllers here với will những cái monitor hình the ảnh countdown, như but là really it's up to the teams in Kennedy and những Hawthorne cái to get bên us trong của cái lift phòng off at this point. cái phòng So phóng we như want to vậy. hear your comments as we continue to count down to launch. So let's go to Trước the đây thì social chúng ta để ý desk now. những cái Tahira. bên trong của cái phòng phóng đó thì Thanks, Gary. nút So glad rất to là hear nhiều, that nút rối polls còn are hơn là go, nút at least on your của end, bên and just trên hoping this máy bay weather nữa. just works out good for today's launch. Nhưng I mean, mà people giờ đây thì online coi are như là on hoàn the edge toàn of their seats. là màn ảnh We just checked numbers, and we're up to màn ảnh cảm ứng thôi. 1.1 million viewers right now. That's almost double when we checked last time. And right now, we also have Columbia, South Carolina is leading the viewership. So interesting to see how that changes. Let's take a broader look at the conversation online with this heat Câu map này of the đang United nói về States. những cái Now this shows launch những America cái sự theo mentions dõi by của state over mọi the người past trên week. mạng của And we NASA. have California leading right now with the most mentions. And I'm very surprised. I really thought the Space Coast would take it home. But let's see how this changes over the course of the broadcast. And with that, let's see what y'all are posting online right now. Guys, I mean, check out these outfits. Absolutely love it. Tôi thấy nó nói là có I'd mấy love to ngàn, just mấy see ngàn how các people triệu are người making chờ xem things là cô đã có creative vẻ for hứng this như vậy launch rồi. and really making it their Nếu own, mà putting their chuyến này personal mà touch phóng ở on Việt it. Nam thì coi Let's take a look at bao nhiêu another. triệu là Oh, we are back to the biết bao Launch nhiêu America hơn. Heat mentions, so let's see how that changes over the course of this broadcast. But really fun to see those photos online. Oh, we have another space pet, guys. These Quân do Nguyễn not hỏi get là old, hôm so nay có ông please Trump không có đấy. use Lát nữa hashtag là Launch America phải on biết social là media. giống như lần trước Right là now, it looks like ông we ấy sẽ bay have tới. Astronaut Có máy bay Boris, bay ngang. who is ready for his launch in Lần the trước thì Crew ông đã Dragon tới capsule. và đợi I và không có I bay. love seeing Nhưng the mà pet owners như unite là for hôm this qua hay mission. sao đó So like là I said, là definitely use that cũng hashtag. có thông We will cáo be từ Nhà looking for it Trắng during hay the là show. có trong Marie, cái what's the Twitter latest của at Kennedy? ông Trump là sẽ có quay lại để mà Tahira, đón we xem tiếp. are at T-minus 2 hours, 26 minutes, 47 seconds and counting from liftoff of the Falcon 9 from the Kennedy Space Center here in Florida, carrying NASA astronauts Doug Hurley and Bob Behnken. You see them right now aboard SpaceX's Crew Dragon spacecraft. It's been a very exciting day so far. The crew has been up since about 8 o'clock this morning as they prepare to head to the International Space Station as part of this Demo 2 mission for NASA. And as we speak, the astronauts, as you saw, are inside Dragon and have completed their comm checks, so now they can communicate with the teams here on the ground. And their seats have rotated upright to their reclined launch positions, allowing them to see and access the display panel. And now they are about to initiate their own suit leak checks to make sure that their seat is in proper working condition before liftoff. And in just a little bit, at about T-minus 1 hour and 55 minutes, it could happen a little bit sooner, though. We're running a little bit ahead of schedule. We will see the closeout team begin to close the side hatch in preparation for flight. And that's going to be one of the key visual milestones on the timeline to liftoff. Now, we want to take you to a couple of special guests we have joining us. They are with Daryl Nail at the OSB-2 viewing location, NASA Administrator Jim Bridenstine, and also, Kennedy Space Center Director Bob Cabana is there with Daryl. Hi, Daryl. Hi, Marie. That's right. We're in the fifth floor of the Operations and Support Building here at the Kennedy Space Center with a nice view of Launch Complex 39. And the two men that you mentioned are here to join me to answer a few questions. We're excited to have them both here. And they are, of course, Bob Cabana, the Director of the Kennedy Space Center, and Jim Bridenstine, Administrator for NASA. Gentlemen, thanks again for making the time to be here. Of course, the big story right now, Jim, is the weather. So let's talk a little bit about that. We can see there's some clouds building. That was forecast.
You took part in a 2024. weather briefing this morning. What do you know about the weather and the decision that was made to say, hey, let's give this another shot today? Yeah, so what got us last time was the electricity in the atmosphere, and of course today there are in fact buildups. It doesn't look like there are thunderstorms at this time, but they are expected. The question is, when do those thunderstorms go away, and when those thunderstorms materialize, where are they located? We are predicting about a 50-50 shot of going this time, but given the fact that we are in late May in Florida, we have to take every shot we can get. So it's not likely that in a couple of days it's going to be any better than it is today. So we are a go for launch right now, and we are hoping that the weather will hold up. We almost made it on Wednesday, and the trend is better today than it was on Wednesday. So we'll see. And I saw a forecast that said the clearing is supposed to happen right around 3 o'clock in the afternoon, so we're hoping that launches at 3:22, clearing, at the earliest 3 o'clock, at the latest 3:30. So depending on when that happens, we'll either be go or no go. But again, we're going to take every shot we've got. Also watching the downrange weather for a potential rescue in case there were an abort. That's right. So, we have these staging areas. When we go from the first stage to the second stage, that's a higher risk evolution. We want to make sure that in the case we have to exercise the launch abort at that point, that the weather is good. And of course, that's off the coast of North Carolina. The big thing there is it's great that we have a launch abort capability. The challenge is that launch abort capability includes parachutes. And with parachutes, you've got to make sure that you've got the weather to come down. If there are thunderstorms or downbursts or high winds, that's problematic for the parachute system. Right, and sea states as well, bouncing that capsule around in the ocean. Bob, of course, you're an astronaut. You know what it's like to hit the reset button. Bạn Phương hỏi là vấn đề đi vệ sinh sao thì cái chuyến bay này nó bay ít nhất là 24 tiếng đồng hồ thì mới bay tới trạm không gian, cho nên là trong suốt thời gian đó đương nhiên là phải đi vệ sinh, nhưng mà họ đã chuẩn bị như vậy thì đi vệ sinh tại chỗ. Do you feel less anxious? Do you feel more comfortable the second time around? Daryl, first off, my last flight we counted down to 18 seconds and hỏi ông giám đốc của NASA Kennedy Space Center, trung tâm NASA. It's the training that we go through, all the repetition that we do. We practice everything, including scrubs. And just because you didn't launch doesn't mean you don't have something to do. So you got to go through those back out procedures. It's all done very professionally. Then it was out of the vehicle and into the Astrovan, back to crew quarters. And we had a positive attitude. We got a good night's rest, and we went through it again. It's a matter of doing your job, and these guys are well prepared. It's all part of what we do. Mọi thứ là đều They stopped the count at 17 minutes, but you had it all the way up to just a few seconds. That's a big difference. And the truth is, the next night, actually everything went really better. The weather was bad the first time. I was kind of glad we scrubbed, and we scrubbed for an issue with the vehicle that they later sorted out. As it turned out, we wouldn't have had enough prop to rendezvous with the Russian functional cargo block. But the next night, it was just a perfectly smooth launch count. Everything just went like clockwork, and it set the stage for an awesome mission. I think you told the press before you walked out, I think you were over there at astronaut crew quarters, we're going today. I'm wondering, where's the source of that confidence coming from? I just got a feeling, you got to have a positive attitude. I watched a lot of weather down here supporting shuttle missions, and I'm hoping that those clouds over the I-95 corridor, that the Indian River keeps them west of us, and that stuff that's building offshore is far enough off that we can stay in an open window here at the Cape. Good. Well, we got your positive vibe going, and we appreciate that. Jim, when you were down in the astronaut crew quarters and when they were suiting up, you got a second chance to visit with the astronauts. Kind of tell us about that, and what was their demeanor, what was their mood today? So again, they seem loose. They were loose last time. They're loose this time. They're definitely ready to go. They're excited. They've been wanting to go for a long time now. What was, I'll tell you, one thing that I thought was a little interesting is Bob Behnken was making fun of Doug Hurley because on Doug's last flight, they scrubbed 5 times before launching on the 6th time. So Bob Behnken seems to think that Doug Hurley is the problem in this case. But to see them joking about that as they're getting suited up, ready to go, yes, they're trained, they're ready, but they're also loose. And that's good to see because
because they're going to have to be on their game when we launch. These guys are pretty impressive. Hai chuyên gia này đã có nhiều cái kinh Bacon, nghiệm rồi. Doug Hurley, Một an incredible dường như là một pilot. người là Bob Bacon, he's got chuyên gia a trưởng đó là PhD in ba lần lên mechanical trạm vũ trụ rồi. And he's a flight Còn test người còn lại engineer là himself in the 2 Air lần. Force. Yeah. Well, in your assessment, why are these guys? Hai người cùng vào với Well, lại this is a test nhau flight, cùng and you know we have great astronauts that are chemists. We have great astronauts that are botanists. We have really talented and diverse, a very diverse astronaut corps in general. But this is a test flight, and for a test flight, what do you want? You want test pilots. You want people that, for a living, they have made a living flying new things that have never been flown before. And Bob Behnken and Doug Hurley are the two people that you would want in a test flight, and that's exactly what this is. Bob, you're a pilot too. You want to weigh in on Doug Họ Hurley? sẽ He coi seems xem như like, cái chuyến này là một chuyến he's got the bay right thử nghiệm. mentality and What a can I smooth say? customer. He's a naval aviator, a Gần như là marine lần đầu pilot, tiên a đưa test pilot. phi hành gia I'm all qua in. một cái He's con a tàu great của guy. tư nhân lên, And con tàu tell mà me a cũng little là bit thương mại của about tư nhân in lên terms of the Kennedy lên Space Center, right? vũ So trụ này. you've been here since 2007, right? Và sử dụng hai người rất là chuyên nghiệp. 2008, sorry, off by 1 year. 2011, the Atlantis came to a wheel stop. I grew up here. My dad worked for NASA. My uncle was a contractor. When that wheel stop happened, the next day, my uncle got the layoff notice, right? And at 30, 60 days, it was depressing. We're talking about thousands of people laid off. Super depressing. Atlantis landed on a Thursday. On Friday, 2,000 contractors got pink slips and walked out the door. Yet they worked on that vehicle. That was the best vehicle we ever flew. The cleanest. That's the dedication. Ông này nói tới là coi như here. là cái ngày mà phi thuyền con thoi chấm dứt thì là coi như là nhiều ngàn người đã phải nghỉ việc. The fact that the shuttle program was something that the government completely had ownership of and paid for. Now we're moving into this commercial crew, which you've overseen making that transition. And tell me about that 9 years in which we made that move. Well, obviously, everybody was really attached to the shuttle. I mean, it was our history for 30 years. It did an awesome job. The Hubble Space Telescope, all the satellites it deployed, building the International Space Station. But when I first got here, I told everybody the shuttle program is going to end. We have to start preparing for our future, and nobody wanted to hear that. But how many times in your life do you get to define what you want your future to be? And we set out on this bold goal of trying to turn KSC into a multi-user spaceport, supporting both government and commercial operations. And I've got a very persistent team. They worked extremely hard, and through a number of agreements, we were able to make it happen. And this is the future. Commercial spaceflight, the administrator says it all the time. We want to establish a commercial environment in low Earth orbit so that we can focus on the hard job of exploring beyond our home planet, to establish that presence in our solar system beyond planet Earth, establish a sustained presence on the moon, get to Mars, establish a presence there. We can't do that if we're locked here in low Earth orbit. And commercial crew with both SpaceX and Boeing, that's the beginning of a whole new era of spaceflight. All right, very good. Quick question. We've got, of course, a special guest coming back today. The President of the United States plans on being here. Jim, you took him around the first time around. How did that go? I think I saw a picture on Twitter. He signed some space hardware. That's right. So he took a look at the Orion crew capsule. Of course, the Orion for Artemis 1 is ready to go. And he signed, a piece of hardware that will fly on the crew capsule for Artemis 2. So that's kind of, and not just him, but the First Lady and the Vice President and the Second Lady, they all signed it. So their names are going to fly around the moon on Artemis 2, which is exciting. But I just want to give Colonel Cabana a compliment here, because he did bring this spaceport through a very difficult time. And now it is a multi-use spaceport, and we do have commercial, and we have, in fact, even international launches here, and now we're going to have commercial crew launches. Bob has done a wonderful job transforming this spaceport. That's why we're doing commercial crew. NASA wants to be one customer of many customers. We want to have numerous providers that are competing on cost, innovation, safety, driving down costs, increasing access. But even better today, when I took this job just a few short years ago, our budget at NASA was around $19 billion. The budget request that President Trump gave us for next year is $25 billion. We are in a great position because the president is committed to space exploration. Of course, he's committed to the Space Force. We haven't had this much support for space since John F. Kennedy, and we've got bipartisan support.
Everybody này đang nói tới cái vấn đề được Everybody wants to see not just the next man, but the first woman on the moon, and that's what we're building here. ông đang nói tới cái việc được chính phủ hỗ trợ hiện nay cho chương trình không gian đó, từ thời mà Kennedy cho tới bây giờ mới có những cái sự ủng hộ như vậy từ tổng thống cũng như là từ lưỡng đảng quốc hội. Họ ủng hộ rất là mạnh mẽ chương trình không gian của NASA hiện nay, là một chương trình vô rất là tốn kém để mà đưa người lại không gian, rồi không chỉ là ông là kể cả phụ nữ. Nothing's hard if you prepare for it. And what we are afraid of is stuff we don't have knowledge about. And that's what we do when we learn how to be astronauts. We train. Okay, you spend a long time as an astronaut candidate learning. You spend a long time preparing for a mission, for an International Space Station mission, training around the world on all the different modules and everything. You know, it's like 2.5 years of training before you get on orbit for that time to actually do your work. So có khá nhiều những cái câu hỏi của các bạn liên quan tới cái việc mà sứ mệnh của phi thuyền này đi lên để làm gì, thì tôi để tôi phát lại một cái chương trình phỏng vấn tiếng Việt để mọi người tham khảo cho nó dễ. You know that they've done their very best to ensure your safety and a successful mission. But after that, it's a piece of cake. Except no simulator on Earth can prepare you for what those guys are going to feel. It's better than a cat shot off an aircraft carrier. I believe it. Maybe one day I'll get to try. The commercialization effort means we want everybody to be able to fly into space. That's the goal. That's a great point about preparation, because that's not the highly visible part. The launch is, and so it's good to know that all that preparation leads to that confidence. By the way, just an update operation. Getting ready to close the hatch door. You can see on your screen there, thì thấy cái đội chuẩn bị họ bắt đầu đóng cửa, họ làm tất cả những cái công việc bên ngoài. Doug Hurley and Bob Binkin on the inside of Crew Dragon. Our next question is from Mathis on Twitter, and he asks, what kind of operations will the astronauts do between the liftoff and docking with the International Space Station? I know you pay a lot of attention. Câu hỏi này chắc chắn nhiều người cũng nghe là họ hỏi là công việc của phi hành gia từ khi mà cất cánh cho tới khi mà chạm vào trạm không gian, họ sẽ làm gì đó. To get in phase with the International Space Station, we've got some boost burns as well. We're talking about, operating the rocket engine to get in alignment with the space station. But I'll tell you, the biggest thing that we need the astronauts to do once they get on orbit and before they dock is rest. We need them to eat, we need them to rest, we need them to be prepared for that docking. Once they are in the range of the International Space Station, they're going to start maneuvering the spacecraft themselves. Not automatic, but they're going to do it themselves. They are in fact test pilots, and as test pilots they will test fly this vehicle to make sure that it operates as advertised. And of course then they will dock with the International Space Station, and a unique capability here is it's automatic rendezvous and automatic docking, and so câu trả lời của ông ấy rằng là cái việc mà chúng tôi muốn các phi hành gia làm trước tiên là sẽ nghỉ ngơi, ăn uống ở trên đó một cách hết sức là thư thả. Sau đó là họ sẽ làm những cái việc như là điều khiển cái trong phi thuyền, vận hành trong phi thuyền một cách là thử nghiệm đó, để biết được rằng là mọi thứ nó vận động tốt như là dự định. Chứ thật ra thì we're keeping a close eye on weather again. 50% chance of launching today. We just got to see what the weather's going to do. A little bit ago, we heard the crew complete their comm checks live on the air. We saw their seats rotate. That helps get them into a little bit more comfortable position for the G-forces during launch. And more importantly, it helps them be in a better position to interact with the screens in front of them. They completed their suit leak checks. We saw during the interview just a few minutes ago the hatch begin to close, and so inside the white room there, the pad closeout team is in there still doing some work. That hatch close is, it's not as simple as just closing a car door. There's a process to seal it and check it and make sure that everything is sealed properly, right, Lauren? Yeah, that's correct. If they haven't already started, one thing that will be coming up next is the leak check.
what they'll do Hiện is nay thì họ they'll đang attach kiểm tra những cái vấn đề mà có a xì piece of rò ground rỉ gì support hay không. equipment. They don't have it in their hands right now, so Đang kiểm tra looks về like vấn it đề rò hasn't rỉ. started yet. Bây giờ chúng ta There it xem is. You cái can see đoạn it there. phỏng vấn với The tiến closeout sĩ member Bruce number Vũ 5, đã it's sẽ có already thể trả lời attached được rất là nhiều to câu the hỏi cho side những hatch người nãy mechanism. giờ And what they'll do đã hỏi is nhé. they're essentially checking for the leak rate. Xin mời quý vị coi. And they'll mọi hold người pressure coi. there for a few minutes and then track that change in pressure over time to make sure that it's within bounds, making sure that you don't have any issues with those O-rings there that are holding that pressure. And so once they complete that, Sau 9 năm kể từ chuyến phóng tàu con thoi lần sau cùng vào tháng 7 năm 2011, vào ngày mai 27 tháng 5 năm 2020, Cơ quan Hàng không và Không gian Hoa Kỳ NASA sẽ có chuyến phóng tàu vũ trụ tại Trung tâm Vũ trụ Kennedy, Cape Canaveral, tiểu bang Florida. Trong suốt 9 năm qua, Hoa Kỳ đã phải đưa các phi hành gia của mình lên trạm không gian qua các tàu vũ trụ của Nga với chi phí nhiều tỷ đô la. Để thực hiện lần phóng phi thuyền này, NASA hợp tác với hãng tư nhân SpaceX của tỷ phú Elon Musk, chủ nhân hãng xe điện Tesla. Để tìm hiểu chi tiết về chuyến bay vào không gian đặc biệt ý nghĩa này, hôm nay Formosa TV sẽ có buổi nói chuyện với tiến sĩ ngành không gian Bruce Vũ, cựu giáo sư trường đại học UCF Florida, ngành kỹ thuật không gian. Tiến sĩ Bruce Vũ hiện đang làm việc tại cơ quan NASA. Để có được buổi nói chuyện này, Formosa TV đã tiếp xúc, làm việc với cơ quan NASA và có sự chuẩn thuận từ cơ quan này. Xin kính chào tiến sĩ Bruce Vũ ạ. Từ Florida, tôi là Bruce Vũ. Chào Vũ Hoàng Lân và kính chào quý vị khán giả của Formosa TV. Lần trước chúng ta nói chuyện có lẽ cũng đã 2-3 năm rồi thì phải. Trước hết thì tiến sĩ có thể cho biết nhiệm vụ của tiến sĩ hiện nay tại NASA như thế nào thưa tiến sĩ? Dạ thưa, tôi vừa mới trên một năm nay tôi vừa chuyển qua một cái nhóm mới. Nhóm cũ tôi làm từ lúc chuyển xuống Kennedy năm 2002, làm ở cái chỗ này 16 năm, là tôi làm ngoài giàn phóng. Lúc mà phi thuyền phóng rời khỏi giàn phóng thì nhóm chúng tôi chịu trách nhiệm bảo đảm phi thuyền an toàn và giàn phóng an toàn. Và hơn một năm nay thì tôi chuyển qua nhóm mới làm nghiên cứu về phi thuyền, các phi thuyền đáp trên mặt trăng và tác động của hệ thống tên lửa khi phi thuyền đáp xuống cho an toàn. Có thể nói là cái chuyến bay hết sức đặc biệt vào ngày mai, sau 9 năm Hoa Kỳ mới đưa người trở lại
không gian từ đất Hoa Kỳ đó thì có rất là nhiều câu hỏi muốn hỏi với tiến sĩ, nhưng mà qua trao đổi với lại phía cơ quan ngoại giao của NASA thì họ chỉ chấp nhận một số câu hỏi mà thôi, cho nên chúng ta lượt qua một số câu hỏi đó. Tiến sĩ có thể cho biết là sứ mệnh lần này phóng phi thuyền đó để đưa người lên trạm không gian có sứ mệnh gì, và cơ quan không gian NASA muốn đạt những mục tiêu gì lần này thưa tiến sĩ? Sứ mệnh lần này mang tên là Demo 2, là thử nghiệm bay từ đầu đến cuối, bắt đầu từ khởi động đến lắp ghép cho đến các hoạt động khôi phục. Và đây là chuyến bay thử nghiệm cuối cùng để hệ thống được chứng nhận cho các chuyến bay thường xuyên chở phi hành đoàn lên đến trạm vũ trụ. Demo 1 năm ngoái được phóng đi vào tháng 3 2019, cũng giống như chuyến bay lần này, nhưng mà có khác là năm ngoái Demo 1 có buồng chở phi hành đoàn nhưng mà không có phi hành đoàn. Lần này Demo 2 có 2 phi hành gia của NASA. Và đây cũng là chuyến thử nghiệm cuối cùng của hãng thầu SpaceX. Nhiệm vụ này sẽ xác nhận hệ thống vận chuyển phi hành đoàn của công ty, bao gồm bệ phóng, tên lửa, tàu vũ trụ và khả năng hoạt động. Đây cũng là lần đầu tiên các phi hành gia của NASA thử nghiệm các hệ thống tàu vũ trụ trên quỹ đạo. Mục tiêu của chương trình phi hành đoàn thương mại này là vận chuyển an toàn, đáng tin cậy và tiết kiệm chi phí đến và đi từ trạm vũ trụ quốc tế từ Hoa Kỳ thông qua cách tiếp cận của các công ty tư nhân. Một lần nữa là 9 năm từ khi mà Hoa Kỳ phóng phi thuyền chính từ trên đất Mỹ, thì trong suốt 9 năm qua Hoa Kỳ phải thuê lại các chuyến bay từ phía Nga để đưa người lên trạm không gian. Như vậy thì điều đó có ý nghĩa như thế nào đối với lại chương trình không gian của Hoa Kỳ thưa tiến sĩ? Ý nghĩa quan trọng của lần phóng Demo 2 này là đây là bước quan trọng cuối cùng trước khi chương trình phi hành đoàn thương mại của NASA được chứng nhận cho tàu Crew Dragon của hãng SpaceX cho các nhiệm vụ hoạt động trong thời gian dài trên trạm vũ trụ quốc tế. Chứng nhận này là hoạt động thường xuyên của Crew Dragon, sẽ cho phép NASA tiếp tục các cuộc điều tra và nghiên cứu các công nghệ quan trọng đang diễn ra trên trạm không gian. Và nó mang lại lợi ích cho mọi người trên trái đất và đặt cơ sở cho việc thăm dò mặt trăng và sao hỏa trong tương lai. Với chương trình thám hiểm mặt trăng của NASA có tên gọi là Artemis. Và ý nghĩa thứ hai là đây sẽ là chứng nhận cho Crew Dragon và tên lửa Falcon 9, Falcon 9 cho việc luân chuyển các thành viên phi hành đoàn lên trên trạm vũ trụ. Điều này rất là quan trọng đối với việc chúng tôi tiếp tục và sử dụng cái phương tiện nghiên cứu vô giá này. Điều quan trọng ở đây không chỉ đối với Hoa Kỳ mà còn đối với các đối tác quốc tế của chúng tôi trên toàn cầu. Với khả năng mua lại các chuyến vận chuyển phi hành gia bay vào quỹ đạo từ các công ty thương mại như là Boeing và SpaceX, NASA có thể sử dụng trạm không gian để phát triển tàu vũ trụ Orion, là tàu vũ trụ riêng của NASA, và tên lửa Space Launch System, tên lửa gọi tắt là SLS, cho các nhiệm vụ lên mặt trăng và cuối cùng là lên sao hỏa. Các phi hành gia sẽ có những hoạt động gì ở trên cái sứ mạng không gian này, và đặc biệt là khi mà họ lên trạm không gian quốc tế thưa tiến sĩ? Sau khi rời khỏi dàn phóng 39A thì trên đỉnh của tên lửa Falcon 9 gồm có cái khoang chứa 2 phi hành gia, đó là Crew Dragon. Và sau khi rời khỏi dàn phóng thì tầng 1 của tên lửa đó sẽ, thay vì như mọi khi là sẽ bị đốt cháy ngoài không gian hoặc là rơi xuống biển, thì bộ phận này sẽ được thâu nhập lại bằng cách đáp xuống đất liền hoặc là đáp trên một chiếc phà ở ngoài Đại Tây Dương. Và sau đó Crew Dragon sẽ được phần 2 của tên lửa đẩy lên với vận tốc là 17.000 dặm một giờ
và nó sẽ đưa vào một quỹ đạo để bắt ngang với trạm không gian quốc tế. Khi ở trên quỹ đạo á, thì các phi hành đoàn có nhiệm vụ là điều khiển Crew Dragon để xác minh là tàu vũ trụ này nó hoạt động như dự định, như dự kiến bằng cách thử nghiệm một số hệ thống kiểm soát môi trường, màn hình và hệ thống điều khiển và bộ đẩy động cơ. Trong số những cái nhiệm vụ khác, trong khoảng 24 giờ sau đó thì Crew Dragon nó sẽ ở vị trí với điểm hẹn để cập bến với lại trạm vũ trụ quốc tế. Tàu Crew Dragon nó được thiết kế với cái cách là thực hiện cái việc lắp ghép này một cách tự động, nhưng các phi hành gia trên tàu và phi hành gia ở trạm không gian, nếu cần thiết họ sẽ liên tục theo dõi, và nếu cần thiết là họ có thể tiếp cận lắp ghép và kiểm soát tàu vũ trụ. Sau khi kết nối thành công thì hai phi hành gia Birkin và Hurley sẽ được chào đón trên tàu vũ trụ quốc tế và sẽ trở thành thành viên của phi vụ có tên là Expedition 63. Họ sẽ thực hiện các thử nghiệm trên Crew Dragon, ngoài việc tiến hành nghiên cứu và các nhiệm vụ khác với phi hành đoàn ở trên trạm vũ trụ. Hiện tại thì chúng tôi đang hỗ trợ trạm không gian quốc tế ở mức độ tối thiểu, tức là chỉ có một phi hành gia của NASA hiện tại đang ở trên trạm không gian quốc tế là ông Chris Cassidy. Do đó chúng tôi phải kéo dài thời gian dự kiến nhiệm vụ của Demo 2 từ chuyến bay thử nghiệm tiêu chuẩn lần đầu tiên này, để đảm bảo là Birkin và Hurley có thể tham gia với tư cách là thành viên của phi hành đoàn và bảo trì và vận hành một cách an toàn. Trong số các công việc mà đang chờ đợi hai phi hành gia này bao gồm một nhiệm vụ quan trọng là nâng cấp hệ thống năng lượng của trạm vũ trụ bằng một loại pin mới sẽ được cơ quan hàng không vũ trụ Nhật Bản là JAXA sẽ được tàu vũ trụ của JAXA phóng đi vào tháng 5 này. Nếu không có sự hiện diện của hai phi hành gia mới này thì chúng tôi bắt buộc là phải trì hoãn hoạt động như vậy ở một thời gian dài cho đến khi có thành viên của phi hành đoàn của NASA lên trên trạm. Sau cái chuyến du hành này thì những dự án không gian trong tương lai, tường thuật của NASA đang có cái phần tường thuật về cái lịch sử rất là hay ở đây. First felt on Apollo 8. Less than a year later, Apollo 11 launched from pad 39A. And hundreds of millions of people around the world watched as it landed on the moon 3 days later. Nearly a decade after this Apollo era, 39A again took center stage with a new, one-of-a-kind spacecraft, the Space Shuttle. Millions of pounds of additional steel for service structures transformed the world, but not the purpose, human spaceflight. In all, phi thuyền nó bám ngay bên hông của cái tên lửa. Until the very last. Start. T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5. All three engines up and burning. 2, 1. Chúng ta đang xem những hình ảnh mà những cái cú phóng trong quá khứ. Đây là cú phóng sau cùng của tàu Contoy đó. Sau chuyến bay này nhưng không còn bay nữa. With the fleet retired, demolition crews removed the shuttle-era hardware to clear the way for NASA's monumental decision to lease this historic launch site to the private company SpaceX. Sau chuyến đó thì NASA dỡ bỏ tất cả liên quan tới tàu Contoy và đưa lại cái công ty SpaceX. Now, 50 years after it first sent humans to the moon, this historic spaceport stands ready for the next wave of human exploration. Giờ đây sau 50 năm khi con người lên mặt trăng thì họ mặt trăng
vấn đề tầm ấp. And we're looking live again at pad 39A. Bây giờ thì quay trở lại cái nhóm đang tiếp tục đóng. Nãy giờ chúng ta thấy họ vẫn còn đang ở bên ngoài của cái cửa phi thuyền. So again, things a little bit ahead of schedule. And when I say ahead of schedule, I don't mean the launch time is changing. I just mean some of the specific milestones in the timeline. Those times are a little bit flexible. Cô này nói rằng chúng ta thấy cái đội đang chuẩn bị nó sớm hơn là dự định. Và khi mà nói là cái độ sớm hơn dự định không có nghĩa là cái giờ phóng sẽ sớm hơn, mà là khi mà sớm hơn dự định thì có nghĩa là khi mà làm không có vấn đề gì đó thì những cái động tác nó được nhanh hơn, nhưng mà những cái điểm mà mốc chính như là giờ nào làm được chuyện gì đó thì vẫn phải giữ. Bây giờ chúng ta thấy trên màn hình còn dưới 2 tiếng đồng hồ nữa là sẽ phóng đó, 1 giờ 54 phút nữa. Dragon, prop on countdown 1, comm check. Prop, Dragon, loud and clear. Prop, loud and clear, stand by for comm check with the avionics engineer. Dragon, avionics on countdown 1. Có thể nói là quyết định của NASA, của không gian Hoa Kỳ, của chính phủ Hoa Kỳ để mà hợp tác với lại các công ty tư nhân để mà phát triển tiếp cái việc khám nghiệm không gian là rất là quan trọng, tại vì khi mà để làm việc chung với tư nhân thì nó sẽ có cái sự tiến độ nó nhanh hơn, hữu hiệu hơn là do phía chính phủ làm. Dragon, launch control on countdown 1, comm check. Launch control, Dragon, loud and clear. Launch control, loud and clear, stand by for comm check by the chief engineer. Đang kiểm tra. Bây giờ chúng ta quay lại cái câu chuyện với tiến sĩ NASA đang trao đổi hồi nãy. Của NASA, của Hoa Kỳ là những gì thưa tiến sĩ? Trước tiên đó chúng ta cũng phải hiểu là sau khi cái demo 2 kết thúc nhiệm vụ thì tàu Crew Dragon sẽ tự động được tháo gỡ với 2 phi hành gia trên tàu, sẽ rời khỏi trạm vũ trụ và quay trở lại bầu khí quyển của trái đất. Sau khi tàu này nó đáp xuống bờ biển Đại Tây Dương ở Florida thì nó sẽ được một tàu phục hồi khác của công ty SpaceX có tên gọi là Go Navigator vớt lên và đưa 2 phi hành gia trở lại trung tâm Kennedy ở Cape Canaveral. Và để tiếp theo đó tôi muốn nhắc thêm là một dự án khác là dự án người máy có tên gọi là Perseverance. Dự án người máy này chữ Perseverance như các bạn cũng biết tiếng Việt là kiên trì, dịch ra tiếng Việt là kiên trì. Người máy này có cân nặng khoảng 2.300 pound, tương đương với khoảng 1.000 kg. Dự án này được phòng thí nghiệm và thí nghiệm động cơ phản lực Jet Propulsion Lab của NASA ở bên California quản lý. Nói rõ thêm về cái sứ mệnh của người máy này là nó bao gồm tìm kiếm các dấu hiệu đời sống của vi khuẩn trong quá khứ. Nó cũng sẽ đặc trưng cho khí hậu và địa chất của hành tinh này. Đồng thời nó sẽ thu thập các mẫu đá và bụi ở trên sao Hỏa để giúp cho cái sứ mệnh trở lại sao Hỏa của con người trong tương lai, cũng như là mở đường cho cái hành trình khám phá hành tinh đỏ này. Nói rõ thêm về Perseverance, hiện tại thì cái dự án thì người máy Perseverance này đang trong quá trình được lắp ráp và kiểm tra cuối cùng tại trung tâm Kennedy. Nhiệm vụ phóng kỳ này chúng tôi nhắm mục tiêu là khởi động vào tháng 7 và sẽ đáp xuống hố có tên gọi là Jezero ở trên sao Hỏa vào tháng 2 năm 2021. Và dự án cuối cùng là mang tên gọi là Sứ mệnh sao Hỏa 2020. Đây là một phần của tham vọng thám hiểm từ mặt trăng lên sao Hỏa của con người. Nói rõ thêm tại sao mà chúng ta đi từ mặt trăng lên sao Hỏa thay vì đi từ trái đất lên sao Hỏa. Thứ nhất là
cái đường bay nó ngắn hơn. Thứ hai là mình thiết lập cái thuộc địa ở trên mặt trăng thì mình có thể khai quật địa chất là dùng đó làm nhiên liệu để đi từ mặt trăng lên trên sao Hỏa. Và đặc biệt trong phi vụ trong sứ mệnh Mars sao Hỏa 2020 đó, thì đặc biệt đó là sẽ chuyên chở người thay vì phóng người máy như chúng ta đang làm hiện nay. Cái sứ mệnh 2020 bao gồm các nhiệm vụ như sau. Thứ nhất đó là đổ bộ lên mặt trăng để chuẩn bị hành trình khám phá hành tinh đỏ của con người. Và đặc biệt đó, lần đổ bộ này á, có sự hiện diện của một người phụ nữ đầu tiên của Mỹ vào năm 2024. Và NASA sẽ thiết lập sự hiện diện của con người trên mặt trăng một cách bền vững và lâu dài thông qua chương trình có dự án mang tên là Artemis. Trong suốt mấy ngày qua đó thì tôi để chuẩn bị cho chuyến phóng phi thuyền lần này đó thì cũng có tìm hiểu và cũng xem nhiều phim ảnh tài liệu các chuyến phóng phi thuyền trước đây đó, thì thấy có một cái chi tiết là khi mà bắt đầu phi thuyền được phun lửa ra để mà tạo lực để mà bay lên đó, thì thấy những cái camera cận cảnh ở dưới chân phi thuyền có chiếu cái cảnh là có rất nhiều nước, những cái dòng nước phun vào. Được biết chuyên môn của tiến sĩ là chính là cái ngành này, thì tiến sĩ có thể phân tích một cách rõ ràng chi tiết về cái chi tiết kỹ thuật này hay không ạ? Được. Cái hệ thống mà Lân vừa nhắc đến đó chúng tôi gọi là Water Sound Suppression System. Thì nước lúc mà chúng ta phun ra đó, nhiều người nghĩ là để giảm nhiệt để cho dàn phóng nó khỏi nóng. Cái điều đó nó cũng đúng một phần thôi, mà cái điều chính là giảm âm thanh. Giảm âm thanh không phải cho dàn phóng mà cho phi thuyền. Tại vì phi thuyền nó có chứa đựng nhiều cái bộ phận điện tử, nó gọi là avionics system. Những cái bộ phận điện tử này nó rất là nhạy cảm với cường độ âm thanh ở một cái tần suất nào đó. Nếu mà chúng ta không triệt tiêu những cái âm thanh ở cái tần suất đó thì nó có thể nó làm hỏng bộ phận điện tử và nó không hoạt động nữa. Do đó thì nhiệm vụ chúng tôi là phải tính toán kỹ là phun ra bao nhiêu nước, phun ở cái tốc độ như thế nào và bao phủ ở những cái chỗ nào cần thiết để chính xác mà loại trừ cái âm thanh ở cái cường độ đó để nó khỏi ảnh hưởng đến phi thuyền và nó khỏi làm hư hại dàn phóng. Cái đó là cái hoạt động của cái Water Sound Suppression System. Và làm sao để có thể không nước không làm tắt lửa nữa, có đúng không ạ? Nước hoàn toàn không có được đụng đến cái bộ phận động cơ phi thuyền, nên không có cái chuyện mà còn cái chuyện mà nước nó tiếp xúc với lửa thì nước nó sẽ biến thành hơi nước ngay lập tức. Tại lửa rất là nóng nên nó không có nào mà có thể gọi là nước để mà dập tắt lửa được, lửa của động cơ phi thuyền. Và trong cái sự nghiên cứu thì là mỗi lần phóng thì cái nghiên cứu về cái dòng nước hay là cái lực nước đó cho riêng cái lần phóng đó mà thôi, chứ không phải là một lần nghiên cứu đó mà cho áp dụng cho tất cả các lần phóng, có đúng hay không ạ? Mỗi lần phóng thì cái hệ thống phản lực nó không thay đổi, trừ khi mình phóng cái hỏa tiễn khác, phóng phi thuyền khác. Phi thuyền trên dàn phóng, thí dụ như là Space Shuttle, chúng tôi chỉ phóng Space Shuttle, còn hãng tư nhân họ phóng một cái phi thuyền của họ thì cái hệ thống nước nó không thay đổi. Nhưng mà trước khi thiết kế ra được cái nước bao nhiêu nữa thì phải có sự tính toán trên máy tính và có nhiều cái thí nghiệm nhỏ để mà mình tiên đoán chính xác là nước cần bao nhiêu để triệt tiêu âm thanh bấy nhiêu. Nghe bắt đầu thú vị rồi. Được biết là tiến sĩ nghiên cứu nhiều năm về cái này. Như vậy thì những cái tiến sĩ có thể đơn cử ra một vài những cái gọi là những cái thí nghiệm nhỏ, đó là những cái thí nghiệm gì, thưa tiến sĩ? Công việc của tôi ở đây là chuyên nghiên cứu về cách giảm cường độ âm thanh ở tần số thấp và cao
Và những cái thí nghiệm mà chúng tôi làm là chúng tôi hợp tác chung với lại một trung tâm NASA khác ở trên Huntsville, Alabama, gọi là NASA Marshall Space Flight Center. Thì họ có nhiệm vụ thực hiện những cái thí nghiệm nó ảnh hưởng đến tên lửa của họ. Chúng tôi có nhiệm vụ thực hiện những cái thí nghiệm ảnh hưởng đến dàn phóng. Do đó chúng tôi hợp tác, nó gọi là piggyback á, những cái thí nghiệm của họ, và chúng tôi đo đạt lúc mà thí nghiệm đo được cái âm thanh nó chỗ này bao nhiêu, chỗ kia bao nhiêu, mình phun nước ra bao nhiêu thì nó giảm bấy nhiêu. Họ thì họ đo trên cái phi thuyền của họ, chúng tôi đo trên dàn phóng. Cái đó là cái thí nghiệm kéo dài 2 năm trước khi xúc tiến thiết kế cái loại phi thuyền mới SLS như tôi đã nói ở trên. Tiến sĩ có thể cho thêm một vài cái thí nghiệm, chắc hẳn là rất nhiều, để mọi người hình dung được là một góc độ của cái vấn đề thí nghiệm nó như thế nào, những cái thí nghiệm mà cụ thể nó như thế nào, thưa tiến sĩ? Cụ thể là thứ nhất là mình muốn tiên đoán một cách chính xác, nhưng mà mình làm cái thí nghiệm nhỏ, làm sao mà mình tiên đoán được cái dàn phóng thật. Cái thí nghiệm nhỏ, cái scale của nó đó, cái mức độ của nó chỉ là 5% thôi. Do đó mình tính toán không phải là mình đo đạt một cách trên cái thí nghiệm nhỏ mà mình có thể nói đây là cái môi trường mà mình sẽ thấy. Do đó nó có những bài toán chúng tôi phải gọi là scaling, là mình phải biến đổi từ cái môi trường nhỏ này qua môi trường lớn. Do đó nó có nhiều cái tính toán lớn. Đó là một. Và cái thứ hai nữa, không những dùng riêng thí nghiệm không thôi, mà thời đại hiện nay đó, chúng ta có thể dùng những cái máy siêu vi tính như là supercomputer, chúng ta cũng có thể tính toán được. Và những cái thí nghiệm này á, là nó giúp chúng ta so sánh để đo coi, để xác định coi những cái tính toán đó nó có gần đúng đến mức nào. Nếu mà nó đúng được á, thì chúng ta có thể dùng những cái phương pháp tính toán trên máy supercomputer, chúng ta có thể đoán được môi trường thật sự nó sẽ xảy ra như thế nào. Thưa tiến sĩ, một cái câu hỏi liên quan tới vấn đề kỹ thuật khác nữa, đó là cái thông thường chúng ta nghĩ rằng là ở ngoài không gian là một cái khoảng chân không vô tận, một cái khoảng mà hoàn toàn không có vật chất tồn tại. Nếu như vậy thì làm sao mà các con tàu vũ trụ có thể vẫn liên lạc được với lại ở trái đất và vẫn được nhận được những cái lệnh từ trái đất để có thể hoạt động, cụ thể như là các con tàu, rồi cái trạm không gian, và thậm chí xa hơn nữa là những chiếc xe ở trên sao Hỏa đó, thì làm cách nào có thể communicate, có thể nói chuyện được ở trong cái môi trường như vậy, thưa tiến sĩ? Ok, để trả lời câu hỏi này chúng ta phải cần hiểu một tí về lý thuyết vật lý. Thứ nhất đó là sóng âm thanh, mình gọi là sound wave đó, là đúng, chúng ta cần phải có môi trường có không khí để có áp suất thì sóng âm thanh nó mới có thể di chuyển được. Ở ngoài chân không thì không có áp suất thì âm thanh nó không có thể di chuyển được, vận tốc nó bằng zero. Do đó tuy nhiên, nhưng mà mình phải hiểu là ở trong trạm không gian, ở bên trong trạm không gian đó, thì vẫn có không khí để cho phi hành gia thở. Do đó vẫn có thể sóng âm nó vẫn có thể di chuyển trong trạm không gian để chúng ta đàm thoại với nhau. Hoặc là lúc mà phi hành gia họ bước ra ngoài á, họ mặc những cái bộ đồ của phi hành gia, thì trong cái bộ đồ đó nó cũng có không khí để họ thở, thì họ vẫn có thể nói để mà truyền tải cái sóng âm của cái giọng nói qua sóng âm đến cái điện đàm. Rồi còn cái vấn đề mà làm sao đàm thoại để chuyển những cái tín hiệu về trái đất là hoàn toàn ở môi trường không có áp suất, thì trong cái trên nguyên tắc đó chúng ta không có dùng sóng âm thanh, mà chúng ta dùng cái loại sóng gọi là sóng radio. Sóng radio ở trên nguyên tắc nó không có hoạt động giống sóng âm thanh. Thứ nhất là nó dùng cái môi trường gọi là điện trường và từ trường. Điện trường và từ trường á, thì hoàn toàn không cần
có không khí để mà truyền tải những tín hiệu này, và những tín hiệu này nó phát đi ở một cái tốc độ gọi là tốc độ ánh sáng. Tốc độ âm thanh nó chỉ là khoảng chừng 350 mét trên một giây, mà tốc độ của ánh sáng là trên 300.000 km trên một giây. Đó là lý do tại sao chúng ta có thể chuyển tải những cái hình ảnh và âm thanh từ trạm không gian quốc tế về trở lại trái đất hầu như là không có bị trì hoãn. Những cái thông tin kỹ thuật nhưng không hề khô khan mà rất là hứng thú. Cảm ơn tiến sĩ rất nhiều đã có những cái chia sẻ về chuyên môn liên quan tới chuyến bay vào ngày mai 27 tháng 5. Tiến sĩ sẽ quan sát từ địa điểm nào vào ngày mai? If the weather clears, as it sounds like they expect it may. So again, we're gonna keep listening as we continue talking. If we start to hear any kind of chatter, especially if it's about the weather, we're gonna do our best to quiet down so that we don't step on that and everyone can hear it along with us. But Leland, you were just talking about the work on station, and Peggy Whitson was getting ready to tell you something. Well, so the Columbus Laboratory is stalled out, is about to be attached, and there are 10,000 people waiting. Their job security depended on me installing this thing properly. Right. And Peggy said, Leland, bây giờ thì còn hơn hơn một tiếng rưỡi nữa là and phóng. all four ready to latch indicators went green. And I was like, yes! And that was our primary mission objective. But that paled in comparison to what happened next. Peggy invited us over to dinner in the Russian segment, and we had this meal with people from all over the world, Russian, German, French, African American, Asian American. This diversity that we talked about earlier, were up there breaking bread at 17,500 miles per hour while listening to Sade's Smooth Operator. It blew my mind. It was Smooth Operator. Cũng hy vọng là như vậy, như bạn Steven Nguyễn. I know. Hy vọng là sẽ. Wow, does she know? She knows now. Hơi mưa thì the song to from Smooth Operator to Arm Operator. So you see Arm Operator. I love it. Love it. And Leland, you actually không thì lại phải dời nữa. Another taped segment when you got a text from Drew Foystel. Can you share that with us? Yeah, Drew Foystel, his good friend, just sent me a text saying that the families say hello to all who are watching and thank the nation and the world for their support and interest. And Chris Ferguson just actually sent me a text. He was the commander bạn Quang Nguyễn gần NASA như vậy thì không biết là one of my classmates from the 1998 class, and he says, way to go, Godspeed on Crew Dragon. That's awesome. It's great to hear those words of support. Thank you guys for watching and everybody following along at home. I mean, the COVID-19 situation has been just a tough time for people stuck inside, homeschooling their kids, still trying to do their jobs, and so it's really cool to be able to watch this happening. And we see the pad closeout team. It looks like they are getting ready, or they've left the white room and they've already come down the crew access arm. Cái nhóm những người làm phụ thì họ bắt đầu rời cái phòng trắng, rồi họ bắt đầu đi ra khỏi cái. And we are going to go now to khu vực phóng. The Operations and Support Building 2, where Daryl Nail is standing by with NASA's Chief of Staff to talk to us a little bit about some of NASA's ambitions beyond the International Space Station and its work with the Commercial Crew Program. Daryl? Yeah, that's right. We're here in the mission briefing room at the top of Operations and Support Building here, where there's a lot of important people that are gathering to watch the launch here. And one of those people is not me, by the way. One of those people that is important is Hoàng nói là Việt Nam bây giờ là NASA's Chief of Staff. We appreciate you being here. Hey, thanks for having me, Dale. You got kind of the insight of what's coming down the pike here at NASA. So, of course, today is Commercial Crew, and we're focused on that, seeding the commercial market. But what's off in the horizon for NASA? Well, I'll just tell you, it's an incredibly exciting time to be at NASA, and you know this. I mean, you're here every day. But whenever you think about what we're doing with Commercial Crew, in the horizon in July, we're launching Mars Perseverance, which is just going to be an incredible thing for us. You look at the end of this year, SLS, the largest rocket in the world, is going through testing right now, going through green run testing, and we're hoping maybe by the end of the year we could even get it right out here to the Cape, which would be just an incredible achievement for our team. So there is no shortage of things to be excited about at NASA right now. And it feels like everything is really starting to happen here recently with everything that you just mentioned. And if we get that first Artemis launch, that could be right around the corner as well. We're looking at, I think, late 2021 is what we're looking for. And so you think about SLS potentially moving from the green run to the Cape.
You've got Orion finishing up its last little bit of testing. It moved from Plumbrook earlier this year, our station up there in Ohio, down to KSC. So we're looking at checking it out throughout next year. And hopefully we'll have the first integrated flight of SLS and Orion at the end of 2021. And I'm telling you, that is going to be a moment. That will be exciting. Yeah. And there will be a thunderous boom right here at the Yes. Kennedy Space Center. So with Mars as the end goal, how does all of this get to that end point? You bet. No, and I think that's what's so important about the Artemis program, right? Our long-term vision is to get to Mars. But when you think about Artemis, everything that we're doing at the moon is helping us learn, prove out capabilities and technologies, work through the right mission durations, understand how we utilize the resources of the moon potentially to go further onto Mars. So the technology, the science, the exploration, architecture that we're putting together, each and every piece of it is helping us learn a little bit more, prove out a little bit more so we can take that next giant leap to Mars. And so everything that we're doing at the moon helps prepare us to move on to Mars. How about the activity in low Earth orbit, like Commercial Crew, which is happening today? How does that help us for missions to the moon? Yeah, I think anytime you're launching humans, you're learning, right? And you're taking what you've learned and you're moving it forward to the next mission. But I think it's really about the business case. If you think about what Commercial Crew is, it's NASA moving from owning and operating hardware to buying a service, right? And if you remember, just a few weeks ago, we awarded 3 contracts on the human landing system to commercial companies. And so we're hoping that we move to a day where we're actually buying a service to get our astronauts back and forth to the moon. So actually enabling the commercial market to go from low Earth orbit all the way out to lunar orbit. And so Commercial Crew is a great proving ground for that, helps us prove out that business case, build those partnerships, and then we get a feed forward to the moon. So it means a lot. This means a lot as we move out. And it's really exciting when you talk about the Commercial Crew, the commercial aspect going to the moon, right, and those partners. They're going to be studying those landers to see if they are viable for NASA? Yeah, working through a tremendous process with the commercial providers and NASA engineers, going through initial designs right now, looking at the capabilities that they've proposed, and then trying to make decisions on which landing system goes early in 2024, which landing systems are better prepared for sustainability out in the later 20s. And so that is going to be an ongoing process throughout this year and moving into next. So it's going to be really exciting to kind of see what comes out as, hey, this is the lander that's going to take the first woman and the next man to the moon in 2024. Right, so different than the time of Apollo when we went to the moon, and that program ultimately came to an end. The idea here, though, is to try to create some sustainability. Talk about that. Right, and sustainability, you can get to sustainability if you have reusability, right? And that's what we're seeing with Commercial Crew for sure. But whenever you think about our human landing system, you're looking at a system that we put out there at the moon once we get to sustainability, and it's going back and forth, taking multiple trips to the lunar surface, back up to Gateway, which you're familiar with, is kind of our smaller space station we're going to put in orbit around the moon. So we are building an architecture that is going to enable reusability at the moon. Apollo never had that. And so whenever you think about driving down cost and increasing access, reusability, sustainability are critical. So you get to see everything from Đang nói tới cái vấn đề sử dụng lại các cái to be here at the Kennedy Space Center, mà có thể sử dụng lại được, làm cho cái giá cả nó xuống rất nhiều. Nhớ là trước đây đó, sau khi bắn I think sometimes people think since I work at NASA, I'm around this stuff all the time. I'm not, right? I don't get to come down here nearly as often as I'd like. So it's just as exciting for me as it is for anybody else in this room. When you think about all the hard work that our team has put in to get us to this day, to actually come down and be a part of it with them, is it's just overwhelming and incredible. So we're just a little bit excited. All right, Gabe Sherman, NASA's Không biết Chief of mọi người Staff. We rất appreciate you thích xem joining cái us cảnh today. mà là Enjoy hai the cái launch. rocket, I certainly know hai you cái will tên if lửa we mà get sau that khi one phóng off. phi We're thuyền gonna đi rồi toss this back thì nó now tự động to nó hạ Howard, xuống trở lại, nó đưa cái phần chân của nó hạ xuống. Joining us now is SpaceX's Lars Blackmore to discuss SpaceX's future ambitions. Không biết mọi người còn nghe rõ hay không? Có người nói là nghe không rõ cái mic. Thanks for joining us again today for a second round. Nghe rõ thì cho biết giùm nha. Kể cả hai cái quân bình giữa cái tiếng của người ở trong video và tiếng của tôi. SpaceX's next rocket after Falcon 9. Có cần điều chỉnh cái nào cao? Worked for many years on the same thing for Falcon. So hopefully today you'll see another one of those landings on a drone ship. Awesome. And speaking of that, what role does reusability play in getting people to
the moon and Mars in the future? Well, it's really all about making human spaceflight affordable. And what you want for that is a 100% reusable rocket. Now, Falcon is Bạn này only lại nói partially từ reusable, but Starship is going to be 100% reusable. bạn này lại nói We've actually already started working with NASA về on đang nói về using cái vấn đề mà Starship sử dụng lại to cái send rocket astronauts to the cái surface of the moon for the first time since 1972. Not only that, Starship will be refuelable on orbit, and the combination of those two things will let us send people sau này chẳng những là anywhere in the solar system with more payload for less money. sử And I dụng think lại people have really để been trả trên contemplating. I think for the first time we can seriously talk about cái things dàn like kia có thể gọi là lunar bases, tăng lại trên or what SpaceX cares about most, được a đổ năng lượng trên đó self-sustaining phải civilization on Mars. Right. So what you're saying is I will have an opportunity soon to get on board one of those spaceships. I very much hope so. Yeah. So speaking of reusability and landing, I know you mentioned Starship will be refuelable in orbit, but Falcon does come back and land back on Earth. What are the challenges with actually landing on the moon and landing on? Câu này hỏi về cái vấn đề, những cái thử thách trong cái vấn đề mà cho hạ cánh, kể cả những tên lửa ở dưới đây hoặc là trên. Either have no atmosphere or have a very thin atmosphere, and even if you could, there's no runway that someone's built for you. So that's one of the reasons that we do propulsive landing on Falcon, because we want to figure out how to do propulsive landing. That fundamental architecture works on basically any planet. If you have no atmosphere like the moon, you do a propulsive landing burn all the way. If you have a thick atmosphere like Earth, anh này nói tới là có những cái hành tinh khác nhau với những cái độ khí quyển khác nhau thì sẽ phải chuẩn bị những cái cách thức gọi là cánh khác nhau. Wow, yeah, that sounds really difficult, and I'm sure there's been a lot of effort put into that. Thấy thật là có rất là Can you nhiều tell us cái anything nỗ lực about phải đặt vào vấn what đề đó. we're working on now to get us to a point where we can do a landing like that in such a harsh environment? Yeah, so figuring out propulsive landing is really the key part of it. But what people may not realize is that every time we bring Falcon back, we do something called an entry burn. So just before we hit the atmosphere, we light the engines to slow the rocket down. That happens high up where the air is very thin, and it just so happens that the conditions there are very similar to Anh đang nói về cái tiến trình mà gọi là khi so mà cái even tên though lửa it quay trở takes lại months to get to Mars, and you can only do it thì every 2 years when the bắt planets đầu đã line bắt up, đầu đưa we cái effectively bắt đầu get to practice khởi động Mars cái máy propulsive landing every time we tiến vào bring cái Falcon back, khí quyển including hopefully today. với cái không khí lọc And as you mentioned, every time we bring Falcon back, we learn something new. Can you tell us a little bit more about what we learn after the vehicle has returned and we're able to check out the vehicle? Yeah, so Jessica actually mentioned this earlier. Cô hỏi rất kỹ về cái vấn đề mà hạ cánh của cái really hỏa one tiễn. benefit of reusability, but reliability is the other benefit. I mean, imagine that you do all this planning to send a rocket up through the rigors of launch and re-entry, but you don't get to see the rocket afterwards. And what we would like to do with the reusability, what we've been able to do, chẳng những mà cái is see tên the lửa rocket về thu lại inspected, để mà gọi là and sử dụng because lại of mà that, we've been able nhờ cái to chuyện mà thu lại thì correlate họ our cũng quan models sát được cái tên pre-flight lửa to sau what khi mà đã actually có qua cái hành happens trình mà when bay lên đó, nó bay you về đó, launch, re-enter, họ and học land. hỏi thêm được nhiều cái vấn Right, đề. instead of just guessing what happened to the vehicle Thay vì là after chỉ it's có left. đoán là That cái is tên lửa amazing. nó Well, sẽ ra thank như thế you nào. again for Nhưng joining mà us sau khi nó bay today lên rồi nó for bay our trở second về round. và mình sử Hopefully dụng the lại weather mình works quan with sát us mình sẽ biết được today rất in là a nhiều couple những cái hours, thứ mà nó đã actually. xảy ra với tên lửa Let's sau throw cái it quá back to trình nó bay lên bay KSC xuống. with Marie. All right, actually, we have Lauren here. Now, today's mission opens up the door to one day allowing the general bây giờ là public to be không able to khí visit places like trời the lại sáng sủa moon lại and rồi. Mars. And as you've heard through several interviews today, reusability is a really, really Thời tiết là important quyết định part tất of cả. that. Imagine if every time you flew a plane Chỉ cần from một LA to New York, you threw it away at the end of the flight. That means essentially airline travel would be too expensive, costing hundreds of millions of dollars a flight, and almost no one would be able to fly. And so that's what SpaceX is trying to do here with reuse, allowing not just a handful of people to be able to go to space,
but tens of thousands and hundreds of thousands of regular folks like you and me to be able to go to space. So, you know, myself, you know, Bây when giờ thì people like me have a không khí chance có to vẻ go, như I thế rồi. know my Chỉ cần dream một is trận to mưa land hoặc on là một trận Jupiter's gió thì moon mọi Europa. tình thế thay đổi. Scientists believe that there is a liquid water ocean underneath the ice, and Thời tiết that it has the gọi là potential to bà be mẹ thiên nhiên là habitable. quyết định And tất so cả. I'm super excited to get up close and personal to maybe some space fish. Leland, what about you? Where would you go? Wow, that's a pretty interesting destination. I think I would like to go to Mars. We've studied Mars so much and looked at it, and I think maybe having a Martian Phi hành gia này base nói rằng là anh rất là thích you đi know, bring the sao Hỏa. pups along, because I think as we explore, we want to take our Luôn luôn đi families, sao our Hỏa. cultures, our traditions, you know, with us, and you know, flying with Doug and Bob is cool, but you know, having more people, yeah. There's the dogs. The puppers, We love taking the the dogs. puppers to space. I mean, you know, they're not. They look ready to go. They too. are ready to go. We just needed Sẵn some, phi hành gia này đang nói SpaceX chuyện với những tấm type hình suits của ảnh như vậy you know. thôi, làm tôi nghĩ But ra một cái tôi nghĩ tới một cái câu that's chuyện what khác. it's all about, Mấy bữa exploration. nay Like với the cái chuyện mà settlers gọi là the West, biểu you know, they tình took rồi everything đánh with them, and they cảnh started sát these new communities and these new traditions, and I think that's what we do with bạo space hành một travel. We da start đen new ở traditions and communities and Minneapolis, bring everyone Minnesota together đó as thì one, người nói tới cái chuyện family, là one civilization. kỳ thị Absolutely, vân we're vân. here for it. And Và knowing nhiều that the người lại cứ opportunity to nói fly to tiếp, space as a nói quá private đi cái chuyện citizen is ý really lợi just nơi right kỳ thị around the không có corner. chỗ cho We người have a da new đen poll vân vân. question Ở on đây Twitter rõ for ràng đây you. là một cái chứng minh If rất rõ given the ràng trước mặt chúng opportunity ta. to fly to Một the người moon, làm now công we're việc talking the gọi là moon, có thể nói là would you quan fly trọng to the nhất South Pole nhất where nhì trong no những one has ever been, or công would việc you ở nước go Mỹ. to the Apollo Phi hành gia 11 da đen đang landing ngồi bên site? trái So và those are going to be some cô interesting MC answers. chương trình cũng là một And người da while đen. there is not Cho a nên là ton cái of vấn đề cargo on today's kỳ mission, thị Dragon is luôn luôn nó carrying xảy ra ở two không chỉ very ở Mỹ mà special những nước khác nữa. payloads, aside from Vấn Bob đề and là ở Doug, chỗ là of nó không course. phải là cái chính sách The của first đất of nước, those nó payloads is chỉ là a một series số of biểu custom hiện của art những cái pieces người mà gọi là entitled họ mang Humankind tính kỳ thị mà by họ Los không Angeles kiểm artist soát được. Thì những người đó sẽ phải chịu trách nhiệm These trước pháp luật thôi. indestructible Không phải double-sided là vì một paintings vài cái made cảnh from mà gọi gold, là brass, and aluminum một celebrate cái trường how hợp far cảnh humanity sát has come, đàn as áp hay well là as how trấn far we áp still have quá to mạnh tay go. đối với lại người It da màu includes a beautiful homage to the mà Saturn V đánh rocket, giá as một well cách as gọi a là nod to Bob and lệch Doug's lạc current cái rise xã to hội như vậy space. được. And you can find more images and information about these pieces on SpaceX's social channels. Next, in the spirit of inspiring the Nước next Mỹ là một nước generation gọi là of explorers, we wanted to Hiệp celebrate the Trung Quốc class mà, of cho nên là sẽ 2020, không tồn from tại. kindergarten all the way to graduate school. So Chính xác. SpaceX and NASA invited students from around the world to submit their photo to fly on America's first human spaceflight in nearly a decade. Each graduate's photo was used to create a mosaic image of our beautiful planet Earth, which we printed, and it's now being flown aboard Bob and Doug's flight on the Crew Dragon spacecraft. We received nearly 100,000 photos. That's a ton, so thank you, and congratulations, graduates. Kỳ thị một cách gọi là Yeah, I've got a couple of family members and friends who submitted their photos, so they're super excited about seeing their faces go to space in that beautiful mosaic. That was really cool. And again, that's what it's all about, you know, everyone coming together with their experiences and bringing them forward to space. And you know, nên nhớ những người phi hành gia là những người flying to space. không phải chỉ bay đâu mà là SpaceX đầu is họ là going to những be người flying, có bằng giáo sư, có bằng tiến sĩ, họ rất giỏi về cái lĩnh vực nghiên cứu của họ để mà lên đó, họ có thể sau chuyến bay thì họ lên đó nghiên cứu. Yeah, I mean, Phi hành gia nó khác all với this lại time phi công. since we've had the International Space Station, it's been Phi công government là những người astronauts mà gọi performing là the research because you're the only ones điều who've been khiển able to cái máy send, bay right? But chở đi. Phi hành gia nhiều khi đi từ dưới lên trên ta không cần phải điều khiển gì cả, chỉ ngồi trên đó. Sure. But Phi thuyền nó đưa tới tận it's nơi. really the Billionaire Boys Club, you know. That's Nhưng what họ làm những nghiên talks cứu about with, you know, it costs so much money to go to space, and I think that price point will come down as we make this more, you know, more amenable for everyday people. Absolutely. And eventually being able to fly artists and musicians Yeah. and poets, people can tell the story of what they've seen out there in a way that really connects to the soul of people down on Earth, so they feel inspired to go. Exactly. Now, following today's mission, Đúng rồi, thì we will be bạn one step closer bạn to the Steven future where Nguyễn we nói can đúng all have that nhiều người opportunity to gain the orbital nhiều người perspective nói rõ luôn and là nhiều người explore new xấu worlds. họ In just over an hour from họ now, chỉ lợi dụng Bob cái and cơ hội Doug này will để be mà the họ đi first gì people thôi, to launch họ on đi an cướp American của vehicle in almost a decade. And for phá the hoại và cướp SpaceX của team, thôi. if I can Đây try là to cái cơ speak hội for gọi all là of us, which is impossible, but I will say it chính has đáng been nhất an cho họ để họ absolute có thể honor làm. to
Chứ bình thường mà họ làm như vậy là họ bị bắt ngay. Còn trong trường hợp này thì họ làm lẫn trong một cái đám đông, cho nên là họ được
And it's just deeply humbling to know that the agency and that Bob and Doug have entrusted us with this critical mission. The responsibility that's on our shoulders is huge, and we're just so grateful to be here today. Absolutely, and I know that our NASA Không biết team có share nghe in rõ that chưa, mọi sentiment. người nói hình như là We cái heard mic của from tôi nó just a bị có vấn handful đề, of cái them mic của tôi earlier có vấn when đề. Bob and Doug were riding out to the Nếu mà launch rõ thì pad, cho but biết nhé. there's so many people that we're probably never going to see or Giờ hear tôi from on giảm the cái public tiếng stage, của but that have poured their video hearts xuống. and souls, as you said, into this mission. All the engineers up late hours checking, double checking, triple checking everything to troubleshoot and solve problems and get us to this point. So it's just really awesome that we've made it to this point. When you think about legacy, Katherine Johnson, who helped get John Glenn to space. Giờ này thì có vẻ là thời tiết rất tốt rồi. 1 giờ 20 phút nữa. Giờ 20 phút nữa. Cảm ơn bạn Ánh Chân cho biết là rõ. 1 tiếng 20 phút nữa nhé bạn. Chương 7. Icons of science and exploration on Wednesday, and we couldn't resist sharing these shout-outs with you. Cảm ơn bạn Steven Nguyễn. Wow, we're making history again. The NASA program. I'm there with you guys in spirit, Bob, Doug. Đây là chúc mừng của một I know you'll be fine. nghệ sĩ. I'll be watching and got everything crossed. Ông này nhìn quen quá, không nhớ là ông là. I'm tied in a knot. Can't wait for you to get back safely. This is the first time a U.S.-built rocket has taken people into space in 9 years. It's quite an accomplishment. Trần Siêu Hà Nội, còn 1 tiếng 20 phút nữa nhé. More rockets means more Còn 1 tiếng 20 phút nữa là phóng. More people in space means more exploration. More countries involved in the endeavor of spaceflight means more exploration. This is how we know the cosmos and our place within it. So congratulations, SpaceX. Here's wishing your team and the crew especially a safe journey and the joy of discovery. Let's go. So great to hear from William Shatner and Bill Nye, two very recognizable faces following along on the mission. Yeah. And we want to go over to Dan and Jesse in Hawthorne, where we are now just 1 hour and 18 minutes from launch. Dan, Jesse? 1 giờ 18 phút nữa. 1 giờ 18 phút nữa sẽ phóng. Giờ này chưa thấy máy bay tổng thống bay ngang qua lần trước, không nhớ là như cũng trước khoảng 2 tiếng đồng hồ thì thấy máy bay tổng thống bay ngang qua, lần này chưa thấy. Bạn nào có thông tin gọi ở Google thử coi tổng thống đã tới chưa? Những chương trình này là chúng ta cùng tham gia với nhau nhé. Một mình tôi khi làm không đầy đủ đâu. Mọi người cùng tham gia với nhau, cùng cung cấp thông tin cho nhau. They conducted leak checks which were successful and communications checks with the core here in Hawthorne, which is the person who will speak to them directly throughout the mission, as well as the launch director in Florida. This is where they are checking their comm path through both ground stations and the tracking and data relay satellites that we'll use to talk to the crew the entire way to the station. Bạn Phụng Hồ Văn nói là cứ như đón giao thừa, đúng đấy. Dragon capsule and seal up that hatch, which also got its own leak check and was confirmed successful. At this point, the closeout team is out of the pad. They're away from the BDA, the blast danger area, and weather operators are about to kick off their final checks on wind speeds at the pad, which are going to be used during the final go, no go for launch. So we're all keeping eyes on the weather right now. Before we get to that final go, no go, all the various teams at both NASA and SpaceX are going to do internal go polls. Thường là tới khoảng cỡ chừng 20-30 phút trước giờ phóng đó thì mới biết được rằng là ngưng hay không ngưng. And the space station before the final go is given. So let's check back in with the man over in Houston, Gary, for a status. Bây giờ họ đang chuyển sang cái cảnh ở Houston. Đây là Houston đây. Thanks, Dan. The team here in Mission Control Houston remains go for launch. We're also very hopeful. Hiện nay thì ở Houston cho biết rằng là tiếp tục. Ở trung tâm điều khiển ở Houston có thể nói đây là một cái trung tâm điều khiển hoàn toàn quan trọng nhất. So station power and communication systems are normal. Computers and networks used for monitoring Dragon's approach have been checked out, and the cabins and the station cabin's atmosphere and pressure are as expected and ready to welcome 2 new crew members aboard. Mission Control will be closely monitoring Bob and Doug's flight and checking off milestones for most of the flight,
and this very same team will be coming back tomorrow to be ready when Dragon gets in range of the International Space Station, and we begin. Anh cho biết rằng là họ sẽ kiểm tra rất là kỹ và ngày mai họ cũng sẽ quay lại để mà kiểm tra cái vấn đề mà gọi là khi mà tàu tới trạm không gian. All right, thanks, Gary. If you are just now joining us, you picked a really good time. Chúng ta thấy hai phi hành gia vẫn đang trong vị trí nằm đợi. Có thể nói là họ là những người mà gọi là Liftoff time still holding for 3:22 p.m. có tinh thần kiên nhẫn nhất thế giới hiện nay. No issues with Falcon 9 or Dragon. Everything good with the range so far. We're just really keeping an eye on that weather. Over the last 3 hours, our crew members, Doug Hurley and Bob Behnken, donned their SpaceX suits in the historic crew quarters suit-up room. After that, they walked out of crew quarters, just as every astronaut to fly from space from this port has done since Apollo 7. And then they were transported over to the pad, where the crew members entered the SpaceX Crew Dragon spacecraft that we're looking in live. Today is a historic launch. It will be the first time a commercially built spacecraft will launch people into orbit, and the first time the U.S. has sent people to the space station from American soil since 2011 with the retirement of the Space Shuttle program. Tôi đang nói tới cái sự thực tế là sau 9 năm đã không có phóng người lên từ đất Mỹ. Từ khi mà tàu con thoi, hệ thống tàu con thoi ngưng, thì bây giờ đây sẽ phóng lại từ đất Mỹ. This will include a 12-minute flight to orbit and then a 19-hour flight to dock with the International Space Station tomorrow morning. Sẽ là bay 19 tiếng đồng hồ bay để mà tới trạm không gian và gắn vào với trạm không gian quốc tế vào ngày mai. Đây sẽ là một cái thử nghiệm sau cùng của NASA để như hồi nãy chúng ta đã vừa nói chuyện với tiến sĩ Vũ đã biết rồi đó. Có chuyến bay trước, thử nghiệm trước là đi M1, Demo 1 là đã bay với không có phi hành gia. Giờ này là cái chuyến thử nghiệm thứ hai có phi hành gia. Để bảo đảm rằng đây là một cái con tàu mà có thể đưa người lên không gian trong tương lai. Thanks, Jesse. Well, not much to add to what Dan and Jesse just brought up. We've had a smooth countdown this afternoon. SpaceX team is working no issues. Anh này nói không có nhiều gì để mà bổ sung nữa. Bây giờ đang đếm một cách rất là bình thường. We did get the team on console. Earlier, you heard the comm checks between the responsible engineers and the crew. The engineers will be making calls on ascent for the crew's benefit. Cảm ơn bạn Tony. To make sure that they could hear them before we go. The propulsion checkouts of the first and second stages are beginning right now. We're watching them begin to go through the process, opening valves. That check will go for about another 10 minutes. And that'll be our last one until propellant. Phụng Hồ Văn, như vậy thì cũng không phải, mình chỉ tuân thủ lại theo cách của mình thôi. Người nào thích xem hoàn toàn theo chữ tiếng Anh thì nó có rất nhiều trang của NASA, của SpaceX để mà xem. Ở đây ta thêm một chút xíu những cái bổ sung bình luận theo chữ Việt Nam, chúng ta cùng coi với nhau. The spacecraft is also currently go for launch. Our NASA crew, astronauts Doug Hurley and Bob Behnken, are currently inside Dragon. The hatch is closed. The SpaceX ground crew has left the tower. The next major event for Dragon is retracted. The crew access arm. Bạn Ngọc Thanh Xuân Nguyễn nói là mang quả này sang Việt Nam phóng thì hay hơn nhiều. Không biết có hay hơn không, nhưng mà chắc chắn là nếu mà đem quả này sang Việt Nam phóng thì chắc dân Việt Nam coi gọi là bể rạp. Một trận bóng đá không là người ta có thể coi gọi là hàng triệu người đổ ra đường nếu mà chiến thắng rồi. Huống hồ là mà Việt Nam mà phóng gọi là tên lửa vào không gian như thế này thì chắc là cả nước xem không ngủ luôn. Currently, the ground and upper altitude winds are go, so that's one thing that we can check as green. At the current time, we did have some rain earlier that appears to have let up. But we are red on conditions for both the electric field at surface levels, lightning, and cumulus clouds. There is a expectation that a forecast that will be coming up at about T-1 hour also may give us clearance
of those conditions. So everything is focusing now on the weather brief at T-1 hour. Mọi người mọi thứ should hiện hope nay đang to tập trung hear vào cái vấn đề thời about tiết. the final check on the ascent Tất cả mọi corridor. thứ là xong xuôi hết That's the rồi, chỉ weather đợi thời tiết. along the Tới Atlantic giờ seaboard thời tiết rồi. in case Dragon had to abort on the way to space. The conditions there have been marginal, but the expectation that it would be good for launch. But we will get all of that coming up here very shortly prior to entering propellant load. Now today we are aiming for a launch at 3:22:45 p.m. Eastern Daylight Saving Time, or 19 hours, 22 minutes, 45 seconds Universal Time. Once we begin loading propellant, there's no opportunity to change T0. So once propellant is loading, we're committed, and we'll get one chance at it today. But currently at T-1 hour, 10 minutes and 30 seconds, everything except the weather is go for launch. Thanks, John, for that Bạn detailed update. cà phê online nói rằng là Việt Nam phóng mô tô là số 1. Now of flying Falcon 9 from the Florida coast, and just last year completed a test run of the mission. We're less than an hour from beginning here today. The purpose of that mission was to demonstrate Dragon's Bây giờ thì capability còn to khoảng cỡ chừng safely and 1 giờ, reliably fly to and from the International 1 Space phút nữa, Station. tức là 70 phút nữa The là success là of phóng. Demo 1 was a really exciting moment. Theo tôi nhìn thấy trên màn ảnh thì có vẻ như là bầu trời nó có vẻ sáng sủa hơn hôm trước rồi. Mây thì có mây nhiều nhưng mà mây trắng chứ không phải mây đen. Mây đen có nghĩa là nó có nhiều khả năng gọi là mưa hơn, hoặc là có nhiều khả năng có sấm sét hơn. Và sấm sét là một cái lý do mà lần trước là người ta đo thấy ở trong không khí có nhiều khả năng có nhiều điện từ quá trên tầng features to Dragon. Much of what was learned with the cargo Dragon was leveraged in the design of this new vehicle. It's fully autonomous, which means it can basically fly itself, but also features that full manual override capability just in case of emergency. Many of the other enhancements help towards SpaceX's goal of reusability and less refurbishment time between missions. So let's take a closer look at these advancements. Standing at almost 27 feet tall from the very bottom of the trunk to the very top of the nose cone, Crew Dragon's comprised of two main elements. You have the capsule, which is designed to hold crew and pressurized cargo, and then you have the trunk, which holds unpressurized cargo as well as having a solar array and radiator. And the nose cone at the top of the capsule protects the docking system as well as the guidance navigation control system, or what we call GNC. Chúng ta đang thấy ở trên màn ảnh là cái sự phân tích về những cái phần của cái phi thuyền đó. Phần trên cùng là nơi hai chuyên gia này đang ngồi trên Really opposite the nose cone is that trunk. It has attachment points for Falcon 9, the Dragon capsule, and it can hold cargo. On the very outside of the cái phần dưới đó là cái phần chở theo đồ đạc đó, chở theo chở theo hàng hóa đó. The other half contains the solar cells used to charge the spacecraft's batteries. And though we only have 2 astronauts on board today, the spacecraft is actually designed to accommodate up to 7 crew members. Bạn BNXYGN hỏi là ông cảnh sát đó có được xử tội hay không, xử tội gì. Thì nếu bạn đọc theo trên báo chí thì đã thấy ít nhất là hiện nay là phải đối diện với cái tội giết người rồi. That gives the crew insight into Dragon and even the ability to operate the vehicle and fly it manually. Bạn Khoa Hồ nói là Hương Lúa Việt Nam đi ngủ đi, thì tôi đã cho bạn ấy đi ngủ rồi, tại vì bạn ấy nói không thích hợp, cho nên là đã xóa rồi, block bạn ấy rồi. Block 5 phút. Nếu bạn ấy tiếp tục những kiểu như vậy thì block luôn. NASA astronauts Mike Hopkins launch commit criteria and indicate readiness at the appropriate time. Step 5469 for propellant load and launch. That's a good sign. That was the launch director. We're getting ready to pull the teams as we move towards that go, no go for propellant loading, which happens at about 45 minutes before launch. But back to our Crew 1 mission, NASA astronauts Mike Hopkins, Victor Glover, and Shanna Walker, and Suichi Noguchi of the Japan Aerospace Exploration Agency, or JAXA, were chosen to support this mission. And again, it's called Crew 1.
but today Doug Hurley is the spacecraft commander for this mission. He previously flew on 2 space shuttle missions as the pilot on STS-127 and STS-135, which was the final space shuttle flight. Here's a closer look at Doug Hurley. Doug Hurley là người phi hành gia trưởng đã từng bay 2 chuyến trước đây rồi. Bây giờ họ nói về Doug Hurley. Oh yeah, I think we're ready. I think we're certainly ready. Joining the SpaceX Demo 2 test. Họ nói về ông phi hành gia trưởng Doug Hurley. Năm 2000 là trở thành phi hành gia. The final space shuttle mission. Introducing NASA astronaut Doug Hurley. Doug Hurley, phi hành gia trưởng của chuyến này. It's a life-changing process in so many ways to fly into space. It's just overwhelming in some respects. Just the sensations, the rumbling, the shaking, the acceleration. Ông nói về cảm giác gọi là rung rồi cảm giác phi thuyền rung, phi thuyền bắn đi. Commander for the Demo 2 mission to the International Space Station. This will be the first time the Dragon had a crew on board, and so there's a myriad of objectives we want to achieve for this mission. Ông nói đây là lần đầu tiên có người ở trên cái phi hành gia bay như vậy trong cái chuyến. Cho nên rất có nhiều mục tiêu cần phải làm. Team that's going to support us getting to and from space station. It was really neat being part of it. You know, we are the lucky ones that get to fly it, but we certainly not for one second take for granted the amount. Chúng tôi là những người được may mắn chọn cho cái chuyến này, nhưng chúng tôi chắc chắn là sẽ không có xem cái đó là một cái chuyện đương nhiên. For Doug personally, he's worked so hard. I mean, through his entire life. Là vợ của ông ấy, bà Karen, vợ của ông ấy cũng là một phi hành gia thì phải. Bà này nè cũng là một phi hành gia trước đây. Tôi rất là hạnh phúc là cái giấc mơ của ông ấy đã thành thật. Certainly for all the folks that work in the commercial crew program, as well as SpaceX in our case, just working to get to this point. And we're a little over 1 hour, 3.5 minutes away from launch. Now let's learn a little bit more about the man sitting next to Doug Hurley inside Dragon, NASA astronaut Bob Behnken. Đây là một người Bob Behnken, người phi hành gia ca thứ 2 trong chuyến. Went through the training program, primarily focused on the space shuttle and the International Space Station, learning those systems. Having launched a couple times on vehicles, you know, the second time was definitely different than the first time. You can feel a little bit guilty of, hey, should I study one more thing, or is there one more piece of information I should get? Am I really prepared or not? So that's definitely different between where I was on my first flight and where I'm at right now. For me personally, as a spouse, bà vợ của ông này mới là vợ ông này mới là phi hành gia. Hai vợ chồng là phi hành gia luôn. Is pretty special for both of us, though. The way our minds work, it won't be until sort of the mission is complete that you have really a chance to savor it and celebrate it. This is a huge accomplishment for an Air Force flight test engineer to be part of the demonstration mission of a brand new vehicle. It's going to be amazing. Without a partner that has that same appreciation, I think it can be challenging for some folks. There's a lot of work and a lot of time that takes away from family that that my spouse appreciates, and I love her for that. On a deeply personal level, I'm really excited that my son is get a chance to see me launch into space. Tôi rất là hạnh phúc khi mà con trai của tôi cũng nhìn thấy được tôi bay lên. In old videos, but he hasn't seen me do it for real, and so I'm excited for him to see this launch. Tôi rất là hứng thú khi mà nó sẽ nhìn thấy tôi bay. On the Demo 2 mission is to make sure that we get this vehicle tested and evaluated so that we can move on to more operational missions at the International Space Station. Một phi hành gia mà nói tới những cái đoạn gọi là mang tính chất tình cảm gia đình
vehicle that we need to accomplish to really make sure that it's good to go. We'll make sure all those systems are working during the test flight so that the future missions will have them available even if they don't plan to utilize them. Through years of the NASA team, I'm helping to share that experience and teaching them the lessons that we've learned by going through this. Now there's another capability in the U.S. besides NASA to operate something of this magnitude. I want to thank the entire Commercial Crew Program team that's worked together to get Rồi, cảm ơn tất cả những người trong cái đội ngũ bay. ready to head to the International Space Station. If we look even further into the not so distant future, flying on a mission to space will be an option for more Phụng Hồ people Văn as nói là SpaceX hy vọng plans là to sẽ also xem fly những sản phẩm private astronauts Apple on ra board sẽ Dragon. có tường trình trực tiếp. Earlier this year, Tôi cũng có SpaceX những signed cái an agreement kế hoạch đó with the nếu space mà tourism trong company like Space Apple mà họ Adventures ra sản to phẩm mà fly mình up to có 4 passengers thể thu on an xếp được thì orbital sẽ trip aboard Dragon as early as next year. liên lạc với họ trước And of sớm course, để it's mà tới tận NASA nơi that is making tường trình private ngay astronaut tại chỗ missions luôn. to the space station a possibility. We are looking forward to these missions, and we hope that you guys are all too. All right, we are just 20 seconds away from T-minus 1 hour. This is going to be a really big moment that everyone's going to want to listen to. We're expecting Bây a giờ còn weather đúng 1 update. tiếng nữa, Obviously, đúng 60 hoping phút that the nữa. weather is improving, and so we should find out in the next 10 Thấy seconds or so. So we're going anh to stand nói by rằng for là a thời tiết moment có vẻ and wait như for the được Corps to give Bob and Doug khá a hơn một call, tí, khá and then hơn. we'll all hear the Dragon, latest. SpaceX, we're at T-minus 1 hour. You are go for section 6. When ready, report go for launch. We'll put it in work. Một tiếng nữa. And that right there was a call for the crew to refer to some of their procedures. They do some final checks. You can see them checking harnesses, checking helmets, just making sure that they're strapped in and ready to go. And once they're done with that, the crew will report their readiness for launch. SpaceX Dragon in 6.4. Bob and I are go for launch. Chúng ta thấy trên màn ảnh là có Copy, go for còn launch. And next up will be go to GoPro đồng hồ at đếm T-minus xuống đó là 45. còn 59 phút, 58 phút, 58 giây nữa. Dragon copy. 58 phút. All right, the crew is go for launch. So we are inside of 1 hour, still waiting for the weather update. But I mean, this day is one for the history books. We're returning crewed launches to station from American soil on American rockets. It's been almost 9 long years since we Anh retired. đang nói rằng là gần tới 9 năm rồi mà chưa có bay được từ đất Hoa Kỳ, cho nên bây giờ họ rất là phấn khởi. 9 năm đó là bao nhiêu là tiếng đồng hồ, bao nhiêu là công sức, It's been an exciting week, but this last final hour is just so exciting right now. Today's mission will be Crew Dragon's second test flight and its first test chuyến này sẽ là cái chuyến on board. thử nghiệm lần thứ hai và là cái thử nghiệm lần đầu với người bay ở trong cái chế loại phi thuyền này. But the crew is go for launch, so at T-minus 45 minutes, hopefully we'll get an update on. Nếu mà chúng ta so sánh với trước kia thì cái bộ đồ phi hành gia rất là cồng kềnh, rất là nặng nề. Giờ bộ đồ rất là mỏng, nhẹ, nhìn đẹp nữa, nhưng mà lại rất là hữu hiệu. Chúng ta thấy lại những cái cảnh của ngày hôm nay. Xuất xe điện qua Mỹ và sẽ bán qua Mỹ năm 2021. Tháng 11 năm nay thì họ sẽ có show cái model của họ. Thì bạn có thể nhìn thấy ở đây đó, VinFast sẽ cạnh tranh xe điện với lại cái hãng xe Tesla, là cái hãng xe đang cùng làm cái phi thuyền như thế này đấy. Họ phải nhìn thấy cái đối thủ của họ như vậy. SpaceX carrying over a tradition that NASA had where that was traditionally the room from Gemini, Apollo, and the space shuttle that last place.
About 30 minutes ago, we're back with some live Tesla video thì here. The team was able to close đồng Dragon's thời là hatch with Bob and Doug cũng safe là công ty inside. cùng của So ông we are Elon under an Musk, hour ago. là Things are chủ going to của pick up Tesla, as we đồng thời get cũng close chủ to của that go SpaceX, no go to nên là begin hai cái propellant loading and then arming the launch escape system. những cái kỹ thuật The crew pull for readiness was chắc completed chắn at là những kỹ thuật T-60 minutes, and từ the Dragon SpaceX pull sẽ for có những prop cái load được is áp dụng coming up vào here in just vào about 30 Tesla. seconds at T-55 minutes. And then following that will be T-45 minutes will be the internal mission control Hawthorne pull, and then the launch director's pull for propellant loading. Và khoảng 45 phút trước khi cất cánh thì lúc đó là sẽ có cái việc mà bơm năng lượng vào, bơm nhiên liệu vào. This is the automated system in place that can fire the 8 Super Draco thrusters on Dragon to quickly separate the crew from the rocket, either on the pad or during the flight on the ride uphill. And then once we reach T-minus 35 minutes, propellant loading for the Falcon 9 will begin. We got there on Wednesday. We got all the way down to about 17 minutes before launch before we had to cancel because of weather. But we're optimistic right now. Conditions have been improving, and so we're looking to press ahead once again into loading fuel onto that Falcon 9 rocket. Throughout the countdown, we've been getting some incredible views of the astronauts inside Dragon, just making all of their final preparations, some close-up views of their suits and on the displays as they just are strapped in and ready for launch. The teams often describe the suits as an extension of that Dragon spacecraft. You can always think of it as a Nếu mà VinFast mà xuất qua Mỹ mà hợp tác với Tesla để giảm bớt chi phí chạm sạc điện như bạn Bian nói thì rất là tốt. Hiện nay thì ở Mỹ có nhiều trạm mà sạc điện không chỉ sạc cho Tesla mà sạc cho nhiều cái loại xe điện khác ở đây, xe Toyota hay là xe Nissan, rồi rất nhiều loại xe điện ở đây hiện nay đã có xe nửa điện nửa dầu đó, nửa điện nửa xăng đó, là những cái trạm mà cho nhiều loại xe khác nhau. Nhưng mà Tesla riêng họ thì có nhiều cái trạm điện riêng nữa. Alright, well, we did get the call out that the technical teams on the ground are ready for launch escape arming and propellant loading. Again, things starting to pick up, things really starting to feel real. Let's jump down real quick to the team at Kennedy, see if you guys are just as excited. I can't sit still right now. It's starting to feel real. Yeah, it's hard to sit still in here, right, Leland? Họ đang nói là cái vấn đề là ngồi im như là mấy các phi hành gia là một điều hết sức là khó khăn. We see them sitting there in their suits. We're less than an hour away now. So far things look không like nhúc nhích, không gãi gì cả. Sợ nhất là cái phần gãi. So I want to ask you what it was like the first time you put on a spacesuit when you knew you were going to space. Oh, that was February of 2008. We were in the ONC building, getting the pumpkin suits on, a little bit different than the SpaceX. Tôi hỏi cái cảm xúc của ông này khi bay là như thế nào, ông kể lại chuyến bay của ông năm 2008. And to think that all of these, it took 10 years of training to fly in space. Nó mất khoảng 10 năm huấn luyện để mà bay lên trạm không gian. 10 năm huấn luyện. But it was so worth it and so sweet. And rất là nhiều công sức nhưng mà rất là đáng giá. The connections for oxygen, for cooling. Much different than these suits. Ông nói là rất là khác cái bộ đồ xưa, nó rất là khác với bộ đồ bây giờ. To go through that whole series of things that you have to do to make sure you're safe in the suit, but we've evolved, we're ready, and they look so cool and calm and collected in their suits and in the vehicle. They're focusing and getting ready to fly in space. And there's so much excitement around the center. I know, Leland, you've been getting some messages. You got another message from another astronaut. Yeah, Sunny Williams. Okay, so Sunny, she's kind of the best. She's commercial crew also. She was one of the original cadre. She was one of the original 4 who trained with Bob and Doug from the beginning of the commercial crew program. And she's one of my classmates. Look at her there. What is she wearing? She is. Hey, The Sunny. meatball. Một phi hành gia khác. No, she had the worm one on Wednesday. So she wore the meatball today. So she's the best. But now she can wear the worm ball. I guess. Yes. The worm ball. Yeah, she can mix it up. But yeah, Sunny's awesome. Bạn Hùng Nguyễn hỏi là chắc là mới vào thành hỏi phóng phi thuyền đi đâu, phóng thuyền
Really glad lên she's trạm watching and không showing gian some quốc tế, love. trạm So không thanks gian a lot, quốc Sunny, tế. for sending that note. And again, we're looking at a live view of the Crew Dragon on top of a Falcon 9 rocket. You can see the crew access arm to the right of your screen. That's the hallway that Bob and Doug walked down. Đúng rồi, bạn Hà Việt White Thịnh room, hỏi which là was một the ngày last nào place đó we Việt saw them Nam standing sẽ up ngồi before ghế they climbed phóng, inside Dragon. thì không biết And bao nhiêu again, người that xem wider shot there, online, Launch Complex chắc là hơi nhiều, 39A, hơi bị nhiều đó. where we are Trận bóng đá inside mà an hour người xem of gọi là đếm không liftoff, hết and mà, I thì think we're just a couple minutes người away Việt Nam from mà là the vào poll we're going to hear cái vị before they trí start bay propellant lên load. vũ trụ thì chắc là số người xem không kể hết. Again, a two-stage rocket there. And gosh, you guys, the weather looks not that bad. I mean, obviously that is not an official forecast, but 50 it phút doesn't nữa, look quite 50 as phút, bad as 20 it giây. did Wednesday. We've got a little bit better odds. So there's the countdown clock. Nhìn ánh sáng trên màn hình thì có thể thấy là mặt có nhiều mây nhưng mà trời rất là sáng. We're going to pause to listen to that comm. Trời sáng. Mọi thứ đã sẵn sàng. Lần trước thì chúng ta bị thời tiết sau khi mà bơm nhiên liệu vào thì lúc đó lại xả nhiên liệu ra. If you're just joining us, we're less than 50 minutes from the scheduled liftoff of the Falcon 9 rocket carrying Crew Dragon. And if we start to hear any kind of update on weather or polling, we will pause to listen in for that. But if things go as scheduled, we should be hearing the launch director. Thỉnh thoảng chúng ta thấy họ nói gì mà im lặng hết. Họ nói là những cái khi mà họ đang đợi nghe những cái cập nhật về vấn đề gọi là thời tiết thì họ phải im So lặng we're going to hết. send it over to Hawthorne to carry the ball. John Insprucker or Jesse, are you there? This weather is go at this time. Dragon copy, go weather. And there you heard that call out. So far we have good weather. We are go for Họ mới nói là thời tiết là tới nay là tốt, đã tốt để có thể phóng. pretty fast right now. Yeah, we've been waiting for those words since Tốt để phóng. Hy vọng là nếu mà đưa cái thời tiết giống như vậy, có nghĩa là thời tiết giống như vậy trong vòng 40 phút nữa mà thời tiết 40-50 phút nữa mà thời tiết cũng vẫn như thế này mà không thay đổi đó, thì là sẽ phóng. Thời tiết Florida đúng là rất là khó lường. And it's been pretty incredible to be so close to launch, and the road leading up to this point has been pretty incredible as well. It has been. It's been a partnership between NASA and SpaceX. We've been working together since SpaceX started flying cargo to the International Space Station, now getting ready to launch Crew, and bạn Hương Lê nói là phóng lên mà cũng ảnh hưởng thời tiết. Ảnh hưởng chứ, nếu mà thời tiết không tốt thì nó sẽ không an toàn cho cái cho phi thuyền. Nó có thể là bị sấm sét hoặc là nó bị ảnh hưởng không an toàn cho cái sự phóng. Nó cũng giống như máy bay thôi, máy bay mà thời tiết không tốt thì cũng không bay được. Getting the teams ready. We'll be coming up on that propellant loading again. That starts at about 35 minutes prior to liftoff, so in about 12 minutes from now. There's going to be a go, no go coming up really soon. So let's go over to our man, John I, for the latest. John? T-minus 47 minutes, 24 seconds. We're continuing to count down. As you just heard, the launch director and launch team are preparing for the readiness for launch poll. Now, the launch director is currently checking with Dragon mission director and NASA launch manager for their readiness. And actually, it sounds like everybody is good there. The launch director will then ask the team, he'll tell them the poll is open, and the 13 members of the SpaceX launch team will be electrically polled for their go to load propellant, as well as continue all the way to launch. Now, we will hear that poll results and a briefing from the launch director at about T-minus 45 minutes. The good news right now is that the weather is go. All the conditions that were read shortly cho biết là at T-minus 1 hour have cleared. Where, as the weather forecaster said, cautiously optimistic. Currently, the probability we're go for propellant load. Cho thấy là thời tiết rất là We got an early call out there. Launch control clear to retract the tốt, access arm. cách gọi là Cover that, arming access arm retract at T-minus 45 minutes. coi chừng.
Got an early call from SpaceX launch director Mike Taylor that the poll is go. Anh Tony hỏi là phóng từ đâu? Phóng từ 45 minutes to prepare for retract tiểu of the bang crew arm. Florida nè. As we hear more discussion, we'll stop and let you listen in. But right now, weather for liftoff, ground level winds are good, 10 to 15 miles an hour, well within limits. Upper altitude balloons show that conditions are acceptable. Bạn Tom The Minh red Vũ weather nói conditions have cleared up. The last one being phóng từ cumulus mặt trăng là clouds. cái kế hoạch của họ. And the Phóng probability từ of từ mặt violation đất lên mặt trăng, is từ mặt set trăng lên at sao? 30% right now. So that's Đó là kế hoạch. 70% chance of good weather. We're Phóng lên mặt trăng, continuing từ to mặt watch. trăng phóng There đi is sao hỏa nó gần about hơn less và than 10% chance đồng of thời lightning. bên đó họ khai thác We're những also cái watching the abort khoáng chất corridor trên đó off để of the biến thành năng Atlantic lượng bay tiếp. coast. In case, for example, it Chứ staged không có chở năng lượng separation, từ đây đến Dragon had mặt trăng, to mặt trăng abort into the không đủ. ocean. The conditions there are acceptable. There has not been lightning lately. The weather, winds are good, light rain. It is go, but NASA is going to continue to watch those conditions. T-minus 45 minutes and counting. Reminder on hold and launch escape protocol. For non-urgent no-go conditions, brief the CE or LD, and they will approve aborting launch auto-sequence and proceed to launch abort. For urgent Bạn issues Steven affecting Nguyễn nói safety muốn chuyển qua operation, Florida chứ operators không will chuyển call qua hold, Cali hold, nữa. Tại hold sao vậy? on the countdown net. Và nếu Launch team control muốn will chuyển thì immediately chuyển thôi, abort to bạn launch không ai cấm đâu. auto-sequence and proceed Bây to giờ the chúng launch ta thấy abort auto-sequence. cái Operators will also advise launch director whether structural breaker đã tách fire ra cái phần imminent cái đường or occurring, cái đường đi, Dragon manual escape flight rules. A reminder on fire tách ra alarm cái đường đi, instructions. tách ra cái phòng In the trắng rồi event of a fire alarm, key để chuẩn operators bị cho previously nạp năng briefed lượng đó, will remain at their post while the nạp alarm nhiên is liệu á. evaluated. In the event that personal safety is threatened, evacuate to the south-facing emergency exit, which leads directly outside. At this time, weather is go for launch. You can see on the screen, we're inside T-minus 40, we're T-minus 44 minutes, 5 seconds. Crew access arm retracting away. SpaceX launch director is given the final brief to the crew. And we will be beginning propellant loading at T-minus 35 minutes. So right now on Falcon 9, ready to get into propellant loading. Dragon, crew, getting configured, set up. The arm is pulling away. The range is go for launch. They continue to monitor the air and the sea Beautiful space. Life Everything hỏi là looks tôi có good. đến bệ phóng lần And nào we chưa? finally have gotten green Có, tôi across đã the tới board một on lần. the weather conditions, but we Nhưng mà can't không phải lúc đó bệ phóng, take lúc a đó bình deep thường breath không có quite phóng gì yet. hết. We're going to have to Bệ watch the phóng weather không all the way down to có tên lửa. T0, both here at Như một Kennedy chuyến đi Space tham Center quan and out in ở the trong. Atlantic in the abort zones. Now earlier we saw many of you following the launch from the United States on our hotspot map. Now that we're inside an hour, we're seeing large numbers of folks logging on, tuning in from coast to coast and around the world. So we'd like to know, is this your first time watching a launch live, not counting Wednesday? And if not, how many have you seen before? Tell us using the hashtag LaunchAmerica from your favorite social media platform. And with that, at T-minus 42 minutes, 50 seconds, conditions are go, and we are counting down for an on-time launch. Let's send it back over to Kennedy Space Center as the action begins to pick up on the pad. Dragon, SpaceX, you are go for Section 7, close visors and arm launch escape system. We will put Section 7 in work, visors come and close. All right, the countdown clock is continuing to tick. My heart is continuing to beat 5 million beats a second, and we are getting so close. SpaceX Dragon in 7.2, visors are closed. We're arming launch escape system. Copy. And as you just heard, the crew is arming the launch escape system. That is one of the absolute last big milestones prior to liftoff, other than nominal Falcon operations. 40 phút nữa, 41 phút, 47 giây. Thời So tiết just a minute ago, we saw coi như the là axis arm retract, and obviously we just heard on the comms Bob and Doug getting ready to arm the launch escape system, and so that is something that protects them all the way to orbit. So when fueling starts at about T-minus 35 minutes, so just over 6 minutes from now, they will have the capability to abort, to separate from Falcon 9 either on the pad or even after liftoff. That's a critical safety capability.
and we are going to go over to Hawthorne now to take us through these next minutes. Jesse? Section switching to nitrogen. We did hear that call out that they are arming the launch escape system, so very exciting. SpaceX has designed Crew Dragon and Falcon 9 to be the safest launch system ever flown. So we brought back Nick Picone, SpaceX's Nick Picone, to talk more about this again. Thanks for coming back and joining us Bắt đầu today, mời Nick. một người bên SpaceX nói chuyện về một cái phi thuyền mà có thể nói là an toàn hơn bao giờ hết. Awesome. And Nick was our mission manager for our in-flight abort test earlier this year and now works on the Starlink team. Nick, on Wednesday you talked about the launch escape system. Could you just give us a brief summary? Đang hỏi về cái vấn đề mà launch escape system, tức là cái hệ thống mà thoát an toàn nếu mà có vấn đề. Safety feature to keep Bob and Doug safe in the event of a major Falcon anomaly on the pad. Trong trường hợp mà nếu mà có vấn đề gì mà hai phi hành gia sẽ được an toàn. A dangerous condition developing. And if that happens, Dragon will use its 8 Super Draco engines to push the capsule off and away to a safe distance away from this Falcon. Nếu có vấn đề gì thì sẽ có hệ thống tống cái phi thuyền ở phía trên, cái đỉnh phía trên nó ra khỏi cái xa cái hỏa tiễn phía dưới. With it protecting the crew. And as you mentioned, the launch escape system allows the Dragon to separate and get away from the vehicle. I believe it goes into the ocean. What happens after it lands safely in the ocean? Nếu mà tống ra đại dương và nó xuống đại dương thì làm sao nữa? State is Dragon deploying parachutes, splashing down safely in the ocean. But since a launch escape can happen while the vehicle's on the pad or anywhere in flight up through orbit, it could be splashing down right off the coast of Cape Canaveral. It could be splashing down thousands of miles away in the North Atlantic. If that happens, to make sure we can get to Bob and Doug as quickly as possible, the Space Force's 45th Space Wing, Task Force 45, has pararescue teams staged and ready all around the world, ready to drop in and rescue Bob and Doug as soon as possible. Nếu mà phi thuyền được phóng ra như vậy đó thì sẽ có dù hạ xuống ở dưới biển thì cái đội cấp cứu sẽ tới ngay sớm nhất khi có thể khi mà rơi xuống dù bất cứ ở cái nơi nào ở trên đại dương. We have several pre-planned return trajectories, which will bring the capsule down to a splashdown point close to shore, where NASA and SpaceX recovery forces will be waiting to recover them. It'll look like an otherwise totally normal recovery operation, except for the early end of mission. This operation is something we're doing with one of 2 identical crew recovery ships. We do that because the landing sites, we want to maintain as much flexibility as possible. There could be changing weather conditions that bring down one site and leave the other one up. So we have those 2 identical ships, one in the Atlantic, one in the Gulf of Mexico. And our space operations team can redirect the spacecraft to go to whichever site is the safest option for the crew at that time. And with the vehicle, in almost any scenario, it sounds like the vehicle will land into the ocean. And it may look like a gentle landing into the ocean, but it's a pretty dynamic event happening. And you mentioned there are teams that are ready to go and rescue the vehicle and the astronauts on board. How do you prepare for something like that, especially with so many different scenarios that could happen? Sure. So we're lucky to have had about a decade of recovery experience with Cargo Dragon 1 in our previous trips to the International Space Station. That, along with our booster recovery missions, we've got a great team of recovery operators here who have a lot of offshore experience with our spacecraft. The system, though, that we took that experience, we built up a new crew recovery ship, 2 identical crew recovery ships, I should say, which have a lot of those lessons learned baked into the design of that ship and the operations. These new ships have complete medical facilities, an operational helipad, and redundant communications, power, and propulsion to make sure they're robust and ready for anything we encounter offshore. We've also done tons of training exercises with SpaceX team, the NASA team, and the rescue forces I mentioned earlier, practicing capsule recovery, emergency scenarios where we have to get the crew out of the capsule while they're still in the water, as well as those helicopter evacuations, taking off and landing from the pad many times so that we make sure the team is ready to do that. They're all staged and ready. They feel ready to support, and will be ready to call on us if anything goes wrong today.
Awesome. It sounds like Bob and Doug are in some really good hands and will be safe no matter what occurs on the vehicle. So Nói về thank cái you, sự an Nick, toàn for của hai joining phi us hành gia, again điều for gì xảy ra walking sẽ rất là us an through toàn. all of those details. I hope you're just as excited as we are for launch coming up here very, very Nói về an toàn thì now. chúng ta so So sánh we're với going to lại send cái it over hệ to thống thoi con thoi trước KSC kia đó, to là khi Lauren. mà con thoi nó bám bên hông của cái hỏa Thank you, tiễn đó thì nó không an toàn như là So cái này. as you just Cái heard, này thì hỏa fueling tiễn is nằm phía about dưới, to nếu có vấn đề begin gì nó at tống cái phi T-minus thuyền đi 35 lên minutes. We are thì nó không có bị about nổ. Còn 50 trước đây nếu seconds mà nó away from nổ that. cái hỏa tiễn thì nó sẽ So nổ luôn we're phi just thuyền. getting really close to the first launch of astronauts into orbit from American soil since 2011. The launch escape system is armed, which, as you know, happens before fueling. And Dragon propellant load, that's the propellants that are inside of the Dragon capsule, not the rocket. Prop load for Dragon took place weeks ago and just a few miles down the road in what we call Dragonland. And those propellants, they are MMH, or monomethyl hydrazine, which is the fuel that we use. It's hypergolic fuel. And NTO, or nitrogen tetraoxide, that's the oxidizer. Those two come together and they ignite in space to propel the vehicle. You don't need that TTEB or a third thing to ignite because hypergolic propellants don't require it. You just need the fuel and the oxidizer. And as you just heard, propellant load has started on Falcon 9, and that's Bắt đầu right. So that nhiên liệu vào that cái bipropellant system feeds tên all lửa. of the engines on Dragon. So Dragon has 12 service section engines in each. So there's 3 in each quad, 3, 3, 3, and 3. Those are used for on-orbit maneuvering for Dragon. There's also 4 additional Dracos that are underneath the nose cone for large Delta V maneuvers that the vehicle will perform. But the engines that Nick Pacone was talking about earlier are Super Draco engines. We have 2 in each quad of the vehicle, so 8 total. And those are bigger engines with a high flow propellant system, and those are what lift Dragon off of Falcon 9 in the unlikely event of emergency that requires us to get off of Dragon, off of Falcon. Now, you probably remember, let's see, Mercury, Apollo, Soyuz, they have that big pointy tower on top. That's the launch escape system for those vehicles. It's actually just another rocket on top of the spaceship that lifts the vehicle off. In the case of Dragon, our escape system is integrated into the vehicle completely. And so that's just better from one less thing you have to jettison every single flight. But it also allows us to have escape capability from the pad before T0 all the way through to orbit. And so even if the very last minute, if we needed to get off of stage 2 while we're in space, we could actually escape to orbit. So yeah, that's the escape system for little baby Dragon here. Thanks, Lauren, and thanks for walking us through that, because I think it's really important that people understand that critical safety capability, and that's the whole point when we hear that launch escape system is armed. What that means is that in an instant they can separate from Falcon 9, shoot up into the air, and they can splash down safely in the Atlantic Ocean under Dragon's parachutes. And it was designed to do that. So now that fueling is underway, it's been going on for about 2 minutes now. So they have that safety capability ready to go on standby in an instant if they need it. And so we want to go over to Hawthorne now for an operational update from John Insprucker. John? Fuel and stage 2 fuel, all flow rates tracking nominally. Hai ông ngồi như tượng. 32 minutes counting down. These final minutes, everything's still looking good for Falcon 9 and Dragon for an on-time launch. 30 phút nữa. Falcon 9 did begin propellant load at T-minus 35 minutes at planned. Now on the Falcon 9, we use a fuel and oxidizer as the propellants that power it. The fuel is commonly known as RP1. That's rocket propellant grade 1 kerosene. The oxidizer is densified liquid oxygen, also called LOX. Densified means it is kept much colder than typical for launch vehicles.
This allows for more oxidizer to be loaded into the first and second stages. Now with the fuel and oxidizer on hand, we need an ignition source to complete that fire triangle, as we call it. For this, Falcon 9 uses a fluid called T-Tub. It ignites in the presence of oxygen and gives off a green-colored flame. Now it's hard to see on the first stage ignition due to the water that will be spraying on the pad, but you might just see the green flare as the second stage engine ignites following stage separation over 2.5 minutes into flight. Now currently first stage fuel tank is about 10% full. The first stage, as a reminder, as you look on the left side of your screens, the first stage is the long white cylinder at the bottom, topped off by the black cylinder. So over 2/3 of the rocket is that first stage. Chào Fuel bạn, tank Việt is Hùng Nguyễn. getting loaded. We're also loading the liquid oxygen into the first stage also. The second stage, which is the top 1/3 between the Dragon and the black cylinder, that's the white second stage, that is being loaded with fuel right now. That's about 8% loaded at this moment. Liquid oxygen loading is going to begin on second stage at T-minus 16 minutes 30 seconds. Liquid oxygen loading will continue on both stages all the way down to the last few minutes of the count. We're also loading helium into pressure vessels on the stages. Giờ này thì họ đang That's used to pressurize năng tanks lượng in vào flight as the propellant is pulled out by the helium, strong chất Merlin helium. turbo pumps. On board the Dragon spacecraft, astronauts are monitoring systems while the propellant is loaded into Falcon 9. While we mentioned we had trained them with sounds that we had recorded on board. They've been through most of the propellant load, and they are now experiencing those sounds and vibrations. Stage 1, The cryo range helium load continues to started. report no problems. They are go to support launch. Weather, the last of the red conditions cleared up about 15 minutes ago. Everything is marginal but acceptable on the weather. We'll continue to watch all the way through the countdown. Now, as a reminder, today we are now into an Vẫn tiếp tục instantaneous phải launch window now that we've begun propellant loading. So at this point, if we hear a theo hold dõi for thời tiết any cho đến reason, khi mà we'll tới have to tới stand down tận and cái target giờ a mà backup launch đến xuống. opportunity tomorrow, May 31st. Thanks, John. For Demo 2, Bob and Doug's flight to station will take about 19 hours, and their journey is fairly similar to the trip our Cargo Dragon makes back and forth to the International Space Station, but with two noticeable differences, and that's docking and splashdown. And as we await T-0 in just under 29 minutes from now, the ground operations teams are doing a series of system checks to make sure Dragon and Falcon 9 are both ready for liftoff. And we're continuing to get live views inside the capsule with Bob and Doug, and you're now also looking in firing room 4 down there at the Cape. Once we hit T0 and a successful launch occurs, we will watch Falcon 9 and Dragon make their ascent until the Falcon 9 first and second stage separates and sends Dragon on its way to the space station. And at this point, mission operators will prepare Dragon for on-orbit operations, where the vehicle will execute a series of burns that gradually raise its orbit to align more closely with the space station, as you can see in this animation. And just after putting Dragon into the same orbital plane as the station, the teams will get ready for Dragon's approach and docking maneuvers. Chúng ta đang nhìn thấy cái sơ đồ nó nói rất rõ về cái việc mà tàu lên và gắn vào cái vũ trụ như thế nào. Berthing requires a spacecraft to approach the station and then stop so a crew member can maneuver the station's robotic arm to capture the spacecraft. Docking on this version of Dragon can be done autonomously with no crew on board the station. It's typically a faster process, both when arriving and leaving, but it does still require pinpoint accuracy to approach safely. Once captured, a spacecraft then gets attached to a common. Nói cái quá trình mà ráp cái phi thuyền vào tàu vũ trụ vào trạm không gian quốc tế đó thì thực ra không cần phải có người ở trên phi thuyền cũng vẫn làm được như thường. Docking ports, which makes them perfect for bringing up those really big cargo items. Dragon will spend up to 120 days docked before preparing to return home. Following successful completion of Dragon's test objectives and cargo loading operations, the crew will close the cabin, perform final system checks, and configure the vehicle for undocking. Once the automated undocking sequence is complete, Dragon will complete 2 departure burns using its Draco engines, pushing it away from the space station. And next up on the trip, deorbit entry and landing, or splashdown,
which is going to cover all the operations following that final departure maneuver. That's going to include events like the trunk separation, closing of the nose cone, a deorbit burn, and then eventually as they get into the atmosphere, the deployment of the drogue and the main parachutes, and all of that ends with splashdown right off the Florida coast. At that point, teams from SpaceX will move in with their recovery ship, grab the capsule out of the water, and work to get Bob and Doug out of Dragon after a successful mission in space. So we are 26 minutes away from launch. Fueling of Falcon 9 is continuing. Let's check in one more time down with the team at Kennedy. Murray? All right, thanks, Dan. We are so pumped right now because things have cleared up and it looks like we might actually do this today. If you're just joining us, we are now 25 minutes, 46 seconds and counting 25 phút from nữa. the first launch of astronauts to the International Space Station from U.S. soil in 9 years. This will mark the beginning of a new era where more people will be able to fly to space than ever before. And we want to share with you the results of a poll we asked a little earlier. If you could go to the moon, now it's not where the astronauts are going today, they're going to the space station, but if you could go to the moon, would you rather visit the South Pole where no one has been before or the Apollo 11 landing site? And it was a pretty even split. We had 46% of you say you would go to the moon's South Pole, and 54% of you would go to the Apollo 11 landing site. I kind of side with the Apollo 11 landing site because I'm a history buff and I want to see where Neil Armstrong and Buzz Aldrin set foot. So I don't know. What do you guys think? Lauren, which place would you go? I'm with you on that one, and I would love to go see that flag there and those footsteps, those footprints there. Should still be there, right? There's no wind up there. Should still be there. Leland, how about you? I think I'm with both of you because it's just like, the meatball, the classic. Yeah. Going to the classic spot, and that's where all of it started. That's where all that inspiration came, even though I was an antenna engineer not seeing it. But besides that, that's history. And hopefully maybe it wouldn't have to. Bây giờ chúng ta sắp sửa sẽ Exactly. Yeah. I mean, yeah, we're going to learn more from going where we've never been before, and so we need to go to the South Pole too. And we are thrilled to see all of you following along online. Thank you for answering our poll, and we're going to go over to Tahira, who's been monitoring all the action with less than 25 minutes to go. Tahira, I'm sure things are heating up online. Hey, Marie, I mean, you're completely right. Now that we have that go for launch, people are on the edge of their seat right now waiting on this historic moment to take flight. As you can see, photos are still coming in of just everyone around the country showing their excitement for this launch. And it's really been a touching thing to see how everyone's kept this excitement going from Wednesday's first attempt. So we just took a look at numbers, and we are now over 3 million people tuning in for this historic launch. And so for me personally, I just want to wish Bob and Doug the best of luck. This will be my own first time watching humans lift off to space from the United States, and it's just going to be a super emotional. Bây giờ thì tôi thông báo cho mọi người chúng ta đang có một vị khách mời rất đặc biệt ở trên đường dây. Giờ đây thì chỉ còn có 20 mấy phút thôi, cho nên là có một cái khách mời đặc biệt mà không báo trước cho mọi người. Chúng ta đang có tiến sĩ Bruce ở trên đường dây để có thể nói vài câu cũng như là trả lời vài câu, giao lưu với mọi người. Hy vọng là chúng ta sẽ còn quay trở lại với tiến sĩ Bruce sau đó. Xin chào tiến sĩ Bruce, có thể cho một vài lời chào với lại mọi người khán giả Formosa TV ở khắp nơi ạ. At least for right now, I don't want to jinx it. I'm afraid to even say it out loud, but it looks better today. Yeah, and it feels like I'm feeling it a lot more than I did on Wednesday. And speaking of Bob and Doug and them being really calm and cool and collected, haven't had the opportunity. Hiện nay thì anh đang ở trên nóc nhà. I have to say, and to all of my friends who work with them every single day, the feedback is always just what great people they are, and just how just bright and sharp they are. But thế thì từ chỗ nóc nhà đó có thể nhìn thấy được hay không ạ? Office, we often refer to them as the dads. The dads. The dads. They're dads. They are dads, and we've met their families. And when you see people on that very personal level, it starts to mean so much. They are a part of our team. They're not a customer. They're our team. They're not a payload. They're our team. They're our family. Bây giờ thì chúng ta còn 21 phút nữa. Cái tiến trình theo tiến sĩ biết thì
Tiến trình từ đây cho tới lúc phóng thì là còn 20 phút nữa thì là sẽ làm gì? Được biết là đang bơm nhiên liệu vào. Hey Marie, the space station team here is focused. All eyes are on the system checks that are happening across the board, and we're listening in as we close in on launch, and I can tell you that things are looking very good. Chris Cassidy will be watching from the International Space Station, right now flying over the Pacific Ocean. It's heading to cross right over the launch pad. We might even get some good views from the station. Hope to be capturing those. We'll have the launch view on the big screen up front, and everyone's excited to see our 2 crew members on their way to the International Space Station. But before we get to it, I just want to pass on good luck to the entire flight operations community here in Houston. It's always exciting to be doing something wholly new and history-making with station Trước khi tiếp operations. có một câu hỏi tiếp thì thông báo với các bạn là người nào muốn hỏi trực tiếp tiến sĩ thì đặt câu hỏi ngay nhé. Anh ấy sẽ phải rời leo nóc nhà sớm. Có một câu hỏi nãy giờ nhiều người hỏi là tại sao mà thời tiết lại quan trọng như vậy? Tại sao mà thấy bên Nga họ thường hay bay trong những thời tiết phóng trong thời tiết, kể cả thời tiết khó khăn cũng phóng. Thì vấn đề thời tiết nó có thể tạo ra những cái vấn đề gì khi mà phóng mà phải có thể phải hẳn khi mà thời tiết xấu một tí ạ? Large white cloud coming off of the strong back, that is normal. As we get ready to load the second stage with liquid oxygen, we have to chill in the plumbing lines going up that strong back. And so as we relieve pressure, the moist, humid Florida air condenses around it, and that gives you the cloud. So that tells us that things are actually on schedule. We did begin propellant load at T-minus 35 minutes. Fuel loading on the second stage, I believe we just heard the call out that it is complete. First stage fuel load is continuing, and right now that's a little more than, that's about 60% of the way full. So things are looking good. Second stage is getting ready to begin the liquid oxygen loading. After they finish chilling in the lines that you see on the monitor, they'll begin the load at T-minus 16 minutes and 30 seconds. The range right now is go, ready to support. Weather continues to be go. As we inch our way closer, we're keeping our fingers crossed. We're waiting to hear if anybody calls out an issue, but for the moment, as you can see on the screen, it looks good. Now, on the Dragon side, the Dragon mission director and the team there are reporting no issues. They've done their communications checkouts. The crew access arm, as you can see. Hiện nay thì trên hình ảnh thấy phi thuyền là có khói bốc ra ở phía hai bên hông, đó là gì ạ? Now, final instructions will be going to the crew at T-minus 10 minutes. The crew displays will be configured for launch, and that setup will give astronauts Bob Behnken and Doug Hurley insight into how the launch is proceeding and provides constant updates on vehicle health. We've already heard the crew give their go, close their visors, and get ready for launch. Yeah. Rồi, cảm ơn anh. Có lẽ là trả lại cho anh để anh chuẩn bị leo lên quan sát, và nếu được thì chúng ta sẽ kết nối sau một chút sau khi phóng để nghe được từ anh. Xin cảm ơn anh rất nhiều. Everything continues to be go for an on-time launch. So Dan, Jesse, things are looking pretty good. How are they doing over at your stand? Things are great from about 15 feet away from you, John and I, and honestly, things are looking pretty great down at the pad there. We're seeing a lot more blue in the sky. Green is the color we want when we're talking about weather, and that's where we're sitting right now. Chúng ta vừa mới trao đổi với tiến sĩ Bruce và như theo anh ấy nói rằng là thời tiết là có thể là rất là thuận lợi để tiếp tục có thể phóng được rồi. And 45 seconds here on the West Coast, 3:22 and 45 seconds over on the East Coast there in Florida. Just a reminder, it's going to be about a 9-minute ride up to orbit for the Falcon 9. Tôi có hỏi cho các bạn Việt võ rồi đấy nhé. Sao khói bay nhiều quá? Nãy cái tiếng của tiếng sư phụ không biết là nghe có rõ hay không, thì hy vọng là mọi người đã nghe. Following that second stage completing its job, it'll continue to coast for about 3 minutes. It'll do a slight attitude adjustment and null out any rates, so make sure it's not in any kind of a spin before they do separation. So that's when the Dragon spacecraft will physically separate from the Falcon 9 vehicle, and Bob and Doug will be flying free. It's about a 19-hour ride.
if we launch today. 16 phút nữa. So that means Bây giờ là đã qua cái mốc thời điểm mà lần trước đã thông báo thời tiết xấu rồi. Bây giờ thì thông báo đã qua cái thời điểm đó. Trời bây giờ mình nhìn thấy nó rất là trong. But again, they're going to be doing a series of burns on the way uphill towards the International Space Station 5, spread out over the first 16 hours or so of their flight until they get much closer, and it's time for that approach and docking. And we are expecting that with an on-time launch to happen today. That'll be coming tomorrow. Mọi người có nghe rõ hay không? Sao mà có người nói là không nghe, là nghe không được rõ? All right. Now that we're under 16 minutes away, we have Có những bạn vào không biết có vào lộn chỗ hay không mà comment nó không có thích hợp đó, thì tôi sẽ phải block các bạn ấy ra nhé. Seconds from liftoff of our second demonstration mission today, and we have the honor of having SpaceX's President and COO Gwen Shotwell join us. Thanks, Gwen, for coming out and taking a few minutes to chat with us. Thanks, Jesse. We know you've been on console. How's the countdown been going so far in there? Countdown is clean today, just like it was Wednesday. We did clear the weather hurdles sooner than we did on Wednesday. And the only thing we're watching right now is downrange weather and lightning at the staging location. Of course. But we will clear that hurdle at T-minus 7 minutes. Awesome. Great. Very exciting. Now I'm going to throw it back to 2012 because you were on console for Dragon when it was first making its way to the space station. How does that experience compare to today? So I was nervous then. I stopped getting nervous for launches. Today I'm nervous again. Super nervous. Stomach and throat. Understandable. No, it's a fantastic day today. I'm really excited. The team is pulled together. It's such a professional operation. And when I say team, by the way, I mean SpaceX and NASA. These folks have been working incredibly hard. Cô đang nói tới gọi là cái làm việc đồng đội giữa SpaceX và NASA. So excited. And we know that you have to get back inside of mission control, but is there anything that you wanted to say before liftoff to NASA and SpaceX? Well, I want to thank NASA, of course, for their generosity and their help. Cô muốn cảm ơn NASA cho cái vấn đề rộng rãi và cũng như là giúp đỡ của họ. Cô này chắc là bên phía của đội SpaceX. And I want to thank Elon for hiring me. Đúng rồi, cô nói cảm ơn Elon đã thuê cổ về làm việc. Thank you so much for joining us. We'll let you get back to mission control. And good luck with launch today. Thanks, Jesse, and Godspeed, Bob and Doug. Well, we are so excited. We are just a few minutes away from countdown. Thấy phi hành gia Bob Beacon là cứ tập thể dục với mấy cái ngón tay của anh ấy. T-minus 13 minutes, 30 seconds, continuing to count down. 13 phút nữa, 13 phút 24 giây. Onto the first stage. That should finish up in just about 6 minutes. Fuel is completely loaded on the second stage. That's closed out. And we are continuing to load liquid oxygen on both the first and second stage. The liquid oxygen load beginning on the second stage just about 3.5 minutes ago. We are also loading cryogenic helium. Họ đang đưa vào cái loại oxy lỏng vào trong cái tầng của cái tầng 2 của cái that gets us just like we do with liquid oxygen, the maximum amount into the storage volume so that we can get the most performance out of the vehicle. Right now, we are in a fairly quiet state on the vehicle. Ground pumps continuing to put the propellant in to first and second stages. Next significant issue callouts that we're going to hear will probably be inside the T-minus 10 minutes when they talk to the crew. We'll listen for that. But at the moment, everything continues bắt đầu tới giờ hồi hộp rồi đó. At T-minus 12 minutes and 20 seconds. Không biết trong đây có ai hồi hộp hay không? Getting real close now, John. It's only a little over 12 minutes away. Just a reminder. Chỉ còn 12 phút nữa mà thôi. We'll have some dueling boxes going on as the sau 9 năm, bây giờ chỉ còn có 12 phút mà thôi. Sau 9 năm chờ đợi để đưa phi hành gia Mỹ lên trạm không gian quốc tế bằng phi thuyền của Mỹ. And you'll just hear some of the SpaceX engineers calling out
trajectories and booster performance. So we're always looking for that word nominal. I know that's one of John's favorite words. That's one of mine too. We want to hear nominal as much as possible up on the way uphill. You might also hear some number and letter combinations, and those correspond to the different abort zones that Bob and Doug are in during their flight uphill. There's 1A and 1B. Không biết giờ này đã khuya ở Việt Nam rồi, có bạn nào buồn ngủ thì cứ tự nhiên đi ngủ nhé. Còn 11 phút nữa, bạn nào buồn ngủ không chịu nổi thì đi ngủ. Lát nữa thức dậy xem sau. So in the northern Atlantic, and then there is a zone of the northern Atlantic that we're going to avoid, and so you should hear the call out be something similar to forward to Shannon, and that just refers to Shannon, Ireland, which they'll be going off the coast of Ireland. Nói vậy thôi chứ coi tới giờ này mà người nào có thể đi ngủ được thì là quá hay. If they have to abort. So just prepping you now for some of those calls. You're hopefully going to hear that word nominal a whole lot on the way uphill. 10.5 minutes. Things are pretty quiet. As John I said, it'll pick up at right at about 10 minutes. We'll wait for the crew just to confirm that their displays are in order. The crew is already strapped in and reported that they are go for launch. And we'll continue to watch the fuel gauges tick up on the Falcon 9 vehicle until fueling cuts off at just about 2 minutes prior. Hiện nay không biết là còn 10 phút nữa để hỏi thử coi mọi người đang xem ở đâu ạ? Ngoài những người ở Việt Nam và nãy giờ có bên kể cả một bạn gần Florida nữa. Mọi người đang xem ở đây là ở đâu? Copy. Bob, Doug, đang xem từ đâu? the entire SpaceX team, it's been a huge honor to help you get ready for today's historic mission. Tỉnh nào, nước nào, thành phố nào? An amazing flight and enjoy those views of our beautiful planet. Thanks, Jay. It is absolutely our honor to be part of this huge effort to get the United States back in the launch business. Đức Hòa, Long An, Đài Loan. Bạn John Kim là Đài Loan hả? Bạn Vinh Thành Nguyễn là ở Ba Lan. Sài Gòn Gò Vấp, Trịnh Lai, Toronto. Offering a few quick words, the crew did confirm their crew displays are configured for launch. We are coming up on 9 minutes and counting. We've gotten through T-minus 10 minutes with the crew discussions. Dũng Lê bên Đức, is now going to switch over to Falcon 9. Our next major event comes at T-minus 7 minutes. We begin what we call engine chill. Pre-valves will open. Bạn nào ở Orlando thì gần quá trời, không chịu tới thẳng xem. On the first stage, from getting down to the Orlando chạy xuống đó chỉ có 2 tiếng. Melbourne, Australia. More importantly, when we open the valves, that'll allow us to begin chilling the 9 1D turbo pumps on the first stage engine. Hạ Long, Quảng Ninh, Na Uy, Oslo, Hà Nội, and into the Hạ main Long, thrust chambers when we get to engine Boston, ignition Long Lê, Boston, thật là nhiều nơi khác nhau. Don't want to try to run Ba Lan, chilled liquid oxygen Ba Lan, to a warm pump. Bình Định, Võ Bình Định, Hương Khương, Sài Gòn Bình Chánh, Dầu Tiếng, Bình Dương, Hồng Minh Đỗ, Linh Võ, Sài Gòn Bình Chánh, Cẩm Siêu, Hà Nội, Hà Việt Thịnh, Bình Dương. Wow, thật là nhiều người ở nhiều nơi khác nhau đang xem, nhiều múi giờ khác nhau. Quận 12 thành phố, Hồ Chí Minh là Nhất Luân Nguyễn, Bình Định. Đức Hòa, Long An, có bạn đó là ở Vũ Hán nữa, không biết là hay nói vậy. Văn Phóng Trần, Hà Nội, Việt Nam. Sapa nữa, Austin. Việt Nam, France, bạn Nana Nguyễn ở France, nãy giờ mới thấy. Jersey City, An Giang, Châu Thành, Duy Phan là An Giang, Châu Thành, Trọng Nguyễn là Huế, Bình Định, Truyền Đoàn, Bình Định. Tôi biết Bình Định chứ nhưng mà chưa có dịp tới. Bình Định có Võ Bình Định nữa. Bây giờ là còn 6 phút 51 giây nữa.
We've heard the call out. Stage 1 engine chill has started. That's gone up to the crew so that they've got situational Bắt đầu awareness. nghe tiếng cái ông MC nó bắt đầu có máy nổ rồi. First stage fuel, getting ready to finish the fuel load. Liquid oxygen load on first and second stage will continue until the last 3 to 2 minutes of the countdown. Là cái oxy lỏng sẽ được bơm vào cho tới tận 1-2 phút trước khi bắn. Thấy không? Quận 5 Sài Gòn, khu Chico, Texas, Israel. Wow, có bạn học du học ở Israel nữa, Singapore. And stage 1 fuel is closed out. Việt Nam, Sài Gòn, Thủy Điện, Thái Bình, Paris. Right on time. That call out indicates that the fuel loading on the first stage nhiều người, nhiều nơi quá. Is complete. Draining back the lines now. Như vậy mới thấy được cái sự đa dạng của khán giả Formosa TV. Liquid oxygen loading is continuing on both Và giờ đây stages. thì chúng ta cùng xem một cái sự kiện. The condensation, the cold gas wrapped around the stages as the tank skins are chilled by the densified liquid oxygen, picking up the humidity from the Florida air. Looks like at this moment we're a little more than 90% full on the oxidizer on the first stage, ticking up towards that 80% mark on the second stage. We'll be counting down Cầu quay Hải Phòng, until about 2 or 3 minutes, Huyện as Thanh John Đài, just Tây said, Ninh. until everything is loaded in Falcon 9. Wow, bây giờ chúng ta thấy trên màn ảnh thì cảnh khói mà tỉa ra như vậy nhìn thấy rất là hay. Vehicle tanks pressing for strong back retract. 4 phút 50 giây. Giờ này không biết có ai còn buồn ngủ hay không? Ai còn buồn ngủ giơ tay lên. We'll move back about 2 degrees. That'll get us to the liftoff position. At liftoff, the strong back will then recline about 45 degrees away. Started. Stage 2, RP1 bleed. Launch director called out the strong back retract has started. On the left, you'll see it go back just a couple of degrees. Cisco nữa hả? Stage 1, RP1 bleed. Hai phi hành gia giờ này chắc là hồi hộp hết mức. Không, chắc là không hồi hộp đâu, họ bình tĩnh. Họ đã luyện coi như là 10 năm trước khi cái chuyến đầu tiên là nãy có phi hành gia kia ông cả. Huấn luyện 10 năm mới bắt đầu được bay. Mà hai người này thì đã bay nhiều chuyến rồi. 2-3 chuyến trước đó rồi. Không phải lần đầu đâu. Bạn Chính Phạm hỏi là có ông Trump sẽ theo dõi hay có đấy. Tổng thống Trump có theo dõi. 3.5 minutes from launch. 3 phút rưỡi. 3 phút rưỡi. 3 phút rưỡi nữa. Người nào mà chưa share cho bạn bè xem thì gửi ngay cho họ để họ không có mất 3 phút này. Giống như là xếp gạch, xếp hàng đó. Bây giờ gần tới giờ rồi thì mình báo cho bạn bè xem. Xếp hàng để gạch thì còn bị phiền phức, nhưng mà còn này thì mình chỉ share cho bạn bè xem thì không có bị phiền phức, không có gọi là không bị là gọi là bị chen lấn vào giữa hàng của ai cả. Bây giờ chỉ có bạn bè mà mình muốn cho họ coi mà nãy giờ họ không cần phải đợi, bây giờ chỉ còn 2 phút 45 giây. Okay, we're at T-2 minutes, 42 seconds. Stage 1 LOX load is closed out. Stage 2 will continue to load for about another half a minute or so. Once we get the completion of stage 2 LOX loading, bạn James Bond phải là không thấy ông Trump phát biểu giờ này là đâu phải là việc của ông Trump phát biểu. Nếu phát biểu thì sẽ bị người khác lại chỉ trích cho nó sao đi tới đây phát biểu. Nhưng chắc chắn sẽ có cái phát biểu về sau này, sau ở những họp báo, có thể là họp báo vào sau cái buổi này. It's been almost 9 years since we've been in this position. A lot of work done by thousands of people to get to this point. Sau 9 năm với rất là nhiều ngàn người. Bây giờ chúng ta thấy nước nó phun ra ở trước cái camera đó, làm tôi giật mình tưởng đâu là mưa. Stage 2 LOX load is closed out. Propellant fills are complete.
Như là đã có nói chuyện 1 phút 40 mấy giây. Stage 2 LOX load complete. All fuel, all oxidizer on Falcon 9. 1 minute 34 seconds to go till launch. 1 phút rưỡi nữa. 1 phút rưỡi nữa là sẽ phóng. Giờ này không biết có ai cảm thấy hồi hộp hay không. 1 phút 9 giây. Sắp sửa phải countdown rồi. Dưới 1 phút. 57 giây rồi. FTS is armed for launch. Under a minute now, the FTS, the flight termination system, has been armed. Dragon, SpaceX, go for launch. Đó rồi mới ra lệnh để mà launch. Chúng ta thấy ông phi hành gia giơ ngón tay cái lên, chứng tỏ mọi thứ đều tốt. T-minus 30 seconds. Bắt đầu đếm xuống. Stage 1 tanks pressing for flight. T-minus 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff. Phóng. Đã được phóng lên rồi. Chúng ta thấy tiếng reo hò của các nhân viên đó. Các nhân viên các nhân viên reo hò rất nhiều. Plus 30 seconds into this historic mission. Flying crew on board Dragon and Falcon 9, and look at them go. Falcon power telemetry nominal. M1D throttle down. We're throttling down to get ready for the period of maximum dynamic pressure. Chúng ta thấy cái vòng tròn ở bên dưới là cho thấy cái thời gian, cái mốc thời gian, những cái mốc thời gian chính. Reports say all systems are go. Vehicle is supersonic. We've exceeded Mach 1 on the Falcon 9. M1D throttle up. We're throttling back up to full power as we're through max Q. Copy, 1 Bravo. And we heard that 1 Bravo call out. That's just the second abort zone that they're in. They'll continue to be on this. Chúng ta thấy luôn cả những cái cảnh trong buồng lái của các hai phi hành gia. We've heard the call out for MVAC engine chill. That's getting the MVAC engine ready to light. That'll come at about 2:44 into flight. Right now, everything continuing to look good. Next major event coming up is going to be the triple. We'll have main engine cutoff of the 9 first stage engines, stage separation. Sắp sửa sẽ có sự tách ra với cái engine to continue to carry astronauts into orbit. Sắp sửa tách ra cái đoạn coming up in about 20 seconds. M1D throttle down. Mọi thứ y chang như dự định. Và chúng ta thấy tất cả những camera. On the first stage. Tất cả những camera gọi là đầy đủ góc độ hết. And we have Miko. Sắp sửa tách cái phần tên lửa ra. Tách ra rồi. Tên lửa đã tách ra. MVAC ignition. Và chúng ta thấy camera chiếu hai phi hành gia rõ mồn một. Stage 2 propulsion is nominal.
which will cut off at Seco, or second engine cut off at about 8 minutes and Hai phi hành 44 gia seconds gọi là into đứng trước today's camera flight. So a mà little gọi over là 5 minutes to go still y chang như trước on mặt chúng this ta vậy. second stage. You heard the call out to Alpha, so they're now in the longest abort zone that carries them all the way from about North Carolina up the eastern seaboard, almost to Canada. Đúng rồi, bạn Lâm Nguyễn Tùng nói là chuẩn bị xem Falcon hạ cánh, xem hạ cánh rất là đẹp. Propulsion on that second stage. Bob and Doug continuing to make their way into orbit. Cho tới nay thì mọi thứ đều diễn ra hết sức là tốt đẹp. Dragon SpaceX nominal trajectory. Sau cú phóng này chắc là thứ hai là cổ phiếu của Tesla sẽ tăng nhẹ. All right, here in nominal trajectory, so Dragon pointed in the right direction, continuing to make their flight uphill. Heard acquisition of Signal Bermuda, that's one of the other ground stations that they're using. Chúng ta có thể thấy trên màn ảnh là bên trái là cái tốc độ 8.000 km/h, họ sử dụng là km, 8.000 km/h và cái độ cao là 174 km rồi, 175 km. Mỗi km giống như là chưa tới 1 giây nữa. Ai có thể mà gọi là tưởng tượng được là tường thuật gọi là từng giây một rõ ràng các phi hành gia đang cách xa chúng ta như vậy mà rất là rõ ràng. Bob and Doug flying at more than 5,600 miles Dragon per hour. SpaceX nominal trajectory. Already almost 200 miles downrange from the Kennedy Space Center. Nominal trajectory continuing. And while they continue uphill, looks like we are getting a view of the first stage as well. Yep, on your right screen, you can see that first stage with the grid fins deployed. It's making its way back to attempt to land on our drone ship, Of Course, I Still Love You Today. And we're just about a minute, a couple minutes away from the entry burn, and that's where 3 of the 9 Merlin engines do ignite to help slow the vehicle down as it re-enters back into the Earth's atmosphere. Khi bắt đầu vào cái khí quyển thì nó sẽ bật cái landing burn, which is just a single engine burn. cho lên để mà làm giảm cái tốc độ hạ xuống. And you heard starting chill for entry burn. There's that call out. They are still on a nominal trajectory on Dragon, still on second stage, and that's that MVAC engine on second stage on your left screen. Bên trái thì chúng ta thấy bên trái là phi thuyền đang bay đi, còn bên phải là cái hỏa tiễn đang rơi trở ngược lại trái đất. Meanwhile, that second stage continuing to power Dragon into orbit. Again, if you're keeping an eye on that timer, that's going to continue to burn until 8 minutes and 44 seconds into flight. So a little over 2 minutes from now, we'll hear the call out Seco. It'll then be a little Stage 2 propulsion is still good. A little over 3 minutes until Dragon physically separates from the second stage of the Falcon 9 after the upper Dragon stage gets a SpaceX chance. nominal trajectory. Dragon copies, nominal trajectory. Continuing to check in with Bob and Doug as they are on a nominal trajectory. Just about 10 seconds away from that first stage. Chúng ta có thể thấy cái tốc độ rơi nó còn chậm hơn, cái thời gian rơi nó còn chậm hơn là cái thời gian mà cái hỏa tiễn nó bay lên. Hỏa tiễn bay lên, nói một cách khác là hỏa tiễn bay lên nó còn nhanh hơn là khi nó rơi xuống. And there is that entry burn. Bây giờ bắt đầu có bấm cái phản lực ở cái đuôi của hỏa tiễn khi rơi xuống rồi đó, để mà giảm cái tốc độ khi xuống trái đất. That entry burn continues. We're just about a minute away from Seco. We'll have a number of events all happen in rapid succession. It'll be the second engine cut off. We'll be looking for that stage 1 landing burn shortly after. Yeah, actually, just within a few seconds of each other.
Such a cool view on your left screen, seeing Bob and Doug on Dragon. Bên trái chúng ta thấy cái camera chiếu thấy cảnh trong buồng lái của hai phi hành gia. MVAC throttle step. We are coming up 25 seconds or so away from Seago. Tốc độ càng ngày càng cao. Tốc độ bây giờ là 23.000 km/h. This is also the point where Bob and Doug are experiencing their highest G-force. We're seeing the counter tick up to right about 1.8. Copy, Shannon. You heard Shannon, so that just means they're in their final abort zones. If they were to abort at this point, it would either be an abort to orbit or to land off the coast of Ireland. Standing by for second cutoff confirmation. MVAC throttle step. MVAC shut down. Stage 1 landing line. Confirmation of Seaco's second engine cutoff. Bây giờ chúng ta trước mắt là cái chỗ mà đáp xuống của Hoa Tiễn đó. Cái điểm ở trên biển. Có nghĩa là rơi gọi là đúng vị trí. Bạn Phú Kido hỏi là các bộ phận rớt xuống các bộ phận phóng rớt sau lùm. Họ sẽ rơi xuống đúng cái chỗ. Đã xuống rồi. Người ta đã không chiếu được cái cảnh mà hạ xuống. Họ đã đậu xuống rồi. Chúng ta không thấy được cái cảnh mà nó rơi trở ngược xuống. Cái camera đã không có thâu được cái cảnh đó. Hoặc là camera không chiếu cái cảnh đó, chứ chắc chắn thâu là được. Chúng ta sẽ có lẽ là sẽ xem lại sau được cái cảnh đó. Bây giờ cái tốc độ bây giờ đã ngưng nhảy rồi, nó lên tới đạt cái mức 27.000. Và ông này thả một cái con looks like we saw a zero G indicator floating around there. I know Bob and Doug owe us a little bit about what exactly that is that they brought up with them. Bây giờ hai phi hành gia cho thấy là bây giờ đã ở trạng thái không trọng lực đó, cho nên là anh ấy vừa mới thảy một cái con thú giả. Bây giờ thì tốc độ đã ổn ở cái mức 27.000 cây số giờ, ở cái độ cao là 199 cây số, có nghĩa là đã vào quỹ đạo rồi. Exactly. So we do expect that separation to occur in about a minute from now, but they do wait until they have full confirmation that it is ready to separate. Such cool views. I cannot get over this view that we are seeing right now. Chúng ta thấy hai cái cảnh ở bên trong buồng lái và cảnh bên đằng cái đuôi phi thuyền. Out in space. Yeah, already 200 kilometers over planet Earth, or a little over 124 miles, traveling in excess of 27,000 meters per second, or about 16,000 miles per hour. Again, we're just standing by. That separation event should be coming up shortly. Then they'll begin a series of checks on the Draco thrusters that are going to be used to maneuver and then power Dragon on its flight to the International Space Station. Standing by for separation. Expected loss of signal, wallops. It sounds like we had an expected LOS loss of signal with one of the ground stations. Waiting for confirmation now of that setup. Dragon separation confirmed. Dragon separation confirmed. There is a great view right in front of you of Dragon separating. And there's that call out. Dragon is now officially making its way to the International. Và bây giờ tách luôn thêm một cái đoạn sau cùng nữa. Dragon SpaceX with that separation call. We have a few words for you from our Falcon 19. Nó có hai tầng, tách một tầng hồi nãy trở về trái đất rồi, còn tách phần này nữa. Standing by. Dragon, Chief Engineer on Dragon to ground. Bob Doug, on behalf of the entire launch team, thanks for flying with Falcon 9 today. We hope you enjoyed the ride and wish you a great mission. Bây giờ thì có sự liên lạc giữa tàu vũ trụ với lại trung tâm. Human ride for Falcon 9.
and it was incredible. Appreciate all the hard work, and thanks for the great ride to space. Phi hành gia vừa mới nói là cảm ơn mọi người đã làm việc rất là chăm chỉ để mà đưa cái chuyến đi. Thank you so much for what you've done for us today, putting America back into low Earth orbit from the Florida coast. Copy all. Good luck. Godspeed. Chúng ta thấy cái đoạn tên lửa đầu á, thì rơi xuống đáp xuống để mà sử dụng lại, còn cái đoạn tên lửa thứ nhì, cái đoạn ngắn đó thì có vẻ như là đang bay lơ lửng trên không trung thôi. The core here in Hawthorne giving the crew a heads up that we have confirmation the nose cone is deploying. So again, that nose cone is going to open up a little bit more than 90 degrees, goes up to about, I think, 105 degrees, and that's going to expose the actual docking ring and the hatch that they're going to be going through once they attach to the International Space Station, and also 4 of those Draco thrusters, we call them the forward bulkhead thrusters, that are going to be used for these major phase burns or firings of those thrusters to actually raise their orbit gradually over the coming hours. Also heard good activation of the ECLIS, that's the Environmental Control and Life Support System. That's everything controlling their atmosphere, just keeping Dragon a nice, safe, habitable environment where they're going to be living for the next 19 hours until they arrive at the space station. Right, exactly. And Falcon 9's job may be done for today, but the mission is not over. Crew Dragon's job is not done. As you can see, Bob and Doug are still inside Crew Dragon, making their way. It will be a 19-hour trip to the International Space Tôi Station. đang nói chuyện với lại tiến sĩ Bruce Vũ, thì em muốn mời anh ấy trở lại Skype để nói chuyện một tí về cái việc này. Thì anh ấy nói I love that we can get these live views here and see. Anh ấy nói rằng xúc động quá không nói chuyện được. It's incredible to just be looking over their shoulder, to be along for the ride. And we're going to be with them, and we're going to be with all of you the entire way. Cái việc phóng phi thuyền này, cái đó cũng dễ hiểu thôi. Việc phóng lại phi thuyền ở trên đất Mỹ với lại các phi hành gia Mỹ được đưa lên bằng phi thuyền của Mỹ thì đó là một cái điều rất là đáng ghi nhớ đối với lại những người làm ở trong NASA. So they're actually going to be using those touchscreen displays to take control and manually pilot Dragon. We'll walk you through what that's going to look like, and assuming we have some good ground station coverage, we'll be able to get views from right inside Dragon, looking over their shoulder as they manipulate the controls at the display. But I mean, we had a smooth ride uphill, both stages of the Falcon 9 doing their job, placing Bob and Doug in orbit. I mean, this is a day. This is a historical day. This is us kicking off that new era of space flight that we've all been talking about and longing for since the space shuttle program came to an end in 2011. Yes. And the weather cooperated. Yes, second time's a charm. Right. All right, so day for the history books. As you can see, we have lost some live signal there, but the mission still continues, and we're going to send it over to KSC to continue broadcasting live with you. Lost signal, Newfoundland. Yeah, Jesse and Dan, we are just in awe over here. When I woke up this morning and looked at the weather forecast, I was like, man, we're going to be back here on Sunday, but we did it. The room cleared out. Everybody was outside watching, and inside the lights were shaking, the cameras were shaking. Lauren came back in with tears in her eyes. Cô ấy nói rằng là ở trong phòng thì tất cả mọi người chạy ra ngoài xem hết rồi. I can't believe it. I saw it with my Coi như là tiếng động, chấn động làm cho coi như là cái đèn rung rinh, camera rung rinh, vân vân. We got them up there, and there's a lot more to go. But I'm so happy they're safe right now. I'm just so happy. Yeah. Leland, you were talking about it. It's amazing what we can do when we work together. Yes, American astronauts on an American rocket from American soil, showing you what Americans can do when we come together as a team and blast Doug and Bob off to the cosmos. This is what it's all about, and their families and everyone is working together to. Ông đang nói là mọi người làm việc với nhau. I don't know what to say. That Tôi không biết nói gì nữa.
in my veins, and I want to go get on the Trong rocket. trong mạch máu của tôi nó It's rung too động late trong now, mạch maybe máu. the next one. I know. But we want to go over to Daryl at OSV2. He's there with the administrator Chúng who ta sẽ hopefully has nói more chuyện với words một than người we do nào đó. because we're still kind of speechless. Daryl? Incredible here, Marie, at the Operations Support Building, where a chorus of applause has been happening from the beginning of launch and throughout the various stages. Some very special guests were Người here này là thông tin watching. viên của That NASA. includes President Donald Trump, Vice President Mike Pence, and NASA Administrator Jim Bridenstine, who joins me now. And you were with the President and the Vice President. Ông này vừa mới ở với lại Tổng thống. Bây giờ này được hỏi. Again. Tell me how you feel about that, and tell me about the president watching launch. And what Ông hỏi là So this has been a ông long cảm thấy time thế nào? coming. It's been 9 years since we've launched American Đã là 9 năm rồi astronauts chúng on ta mới American phóng đại rockets from American soil. từ And đất now Mỹ. it's done. We have done it. Chúng ta đã làm It's được. been way too long. I want to give a lot of credit to Ông này Charlie cũng rất là Bolden. He was my cảm xúc đó, chúng ta predecessor thấy as ông the có vẻ NASA cảm xúc đó. administrator. He fought hard for this program at a time when it didn't get any support in Congress. We now have an administration that is fully supportive. Chúng ta giờ đây thì có một cái chính phủ là ủng hộ cái chương trình không gian một cách hoàn toàn. Discovery, going to the moon, onto Mars, but also from a Space Force perspective. Our budgets are going up, things are strong. Cái ngân sách cho chúng ta là đã được tăng lên. One of the things the president did right out of the gate when he became president is he created what's called the National Space Council, and he put the vice president as chairman of the National Space Council. And on that National Space Council, lập cái hội đồng gọi là hội đồng không gian, mà trong đó là phó tổng thống được làm là chủ tịch của hội đồng không gian đó. The chairman of the Joint Chiefs, all of these different amazing individuals that deal with space day in and day out. A lot of people don't realize how many parts of the federal government deal with space. And the vice Ít người biết rằng là có president rất là nhiều invited những those cái cơ members quan of the của National chính Space phủ Council đã here as well. là coi như là làm việc với lại cái chương trình không gian. We had members of Congress, bipartisan members of Congress, Republicans and Democrats. Kể cả hai đảng của thượng viện đều ủng hộ. For a long time now. So Ít nhất là I'll just tell you, I'm breathing a sigh of relief. Tôi thở ra một cách là nhẹ nhõm. Và chúng ta còn đợi tới hai người ấy quay trở lại về lại một cách an toàn nữa. To be at the Johnson Space Center when that happens. So it's a bit of a relief. The nose cone is now open. It's now deployed, which means that now we're going to go into some burns. We're going to have some phasing burns. We're going to have some boosting burns, and we're going to get as much as we can in alignment with the International Space Station. Bây giờ chúng ta sẽ làm nhiều thứ để mà có thể gọi là ráp với lại trạm không gian quốc tế. I know it's hard, but the big thing that we need to do now is we got to get Bob and Doug, who have now gone through this exercise twice. They need to get some rest. But I can guarantee you there will be no rest for. Cảm ơn một bạn tên là Thảo Trần. Bạn Thảo Trần đã tặng $1.99. Lâu quá mới được cái trường hợp này, tức là mình làm live thì có những người mà ủng hộ đó, họ bấm vào tặng luôn. Cảm ơn bạn Thảo Trần rất nhiều nhé. Không biết bạn Thảo Trần ở đâu nhỉ? Chắc là cái chương trình này nó chỉ sẵn ở Mỹ chứ không có ở nước khác thì phải. Chắc là bạn Thảo Trần ở đây. Cảm ơn bạn Thảo Trần rất nhiều. He's putting himself at risk to say, look, I'm going to be accountable. Potentially, I'm going to be accountable to the initiatives that I put forward. And I think we have not had that kind of leadership for space in a very, very long time. And we're so grateful for it. What was it like watching the launch with the president? How did he react? Oh, I'll tell you, it's obviously something that is near and dear to him. He said it a year and a half ago. He put it in the State of the Union speech. He said, we're going to launch American astronauts on American rockets from American soil. And of course, I was like, có những cái đóng góp giúp như là bạn Thảo Trần cho thấy công việc mình làm đó. Thực sự là có người we might be a little behind schedule, but we got it done, and we got it done safely. We're knocking on wood, và mọi người khác but so far so good. It's có looking những good. cách như là đăng ký hoặc là share cho bạn bè xem cũng là rất là đáng quý. What'd you feel? What'd you experience? Well, I was praying. I'm not going to lie to you. I was praying. I was praying for Bob and Doug. I was praying for their families. Tôi không mới nói dối đâu, tôi là cầu nguyện cho cả phi hành gia đó. But man, I'll tell you, it was.
I've heard that rumble before, but it's a whole different feeling when you've got your own team on that rocket, and they are our team. They are America's team. This is Launch America. Bạn Minh Khôi Lê hỏi cách nào để ủng hộ. Thì rất nhiều cách lắm. Bạn xem rồi bạn share cho bạn bè xem, nói cho mọi người xem ý. Rồi có những cách như là bấm vào những cái như là bạn Thảo Trần vừa làm đó. And if this can inspire a young child to become the next Elon Musk or the next Jeff Bezos or the next Sir Richard Branson, then that's what this is all about. Rất là cần những cái sự ủng hộ nhỏ hay lớn của mọi người. Well, we appreciate your leadership for the space agency at this time, and congratulations on Xin an chúc amazing day in the launch. Thank you. It's been a great ride. All right, very good. Marie, we'll send it back to you in the studio. Như vậy là với cái sự nói chuyện với ông này thì cho biết là nãy giờ là tổng thống và phó tổng thống cũng đã có xem qua, nhưng mà hoàn toàn họ không có đưa cái hình qua bên phía ông tổng thống và ông phó tổng tí nào. Cái điều đó nó cũng là một cái vấn đề, có lẽ là tôi nghĩ là tế nhị họ không muốn để cho ở bên ngoài dị nghị nói rằng là tổng thống và là phó tổng thống lấy tất cả những cái ánh sáng hào quang credit trong cái cuộc này. Bây giờ thì đối thủ của hai phía nó rất đông, cho nên là làm một tí gì cũng có thể bị chỉ trích cả. That's happening here at 6:30 this evening Eastern Time on NASA TV. We'll have NASA and SpaceX leaders here to take questions live on this unprecedented achievement in human spaceflight. And in addition to NASA TV, you can follow along always on Twitter at NASA and nasa.gov for mission updates as it progresses. Có lẽ chúng ta sẽ highlights from the mission so far. Ngưng cái livestream ở đây để còn qua những công việc khác nữa trong ngày, như là chúc cho mọi người một ngày an lành. Ở Việt Nam thì bắt đầu được ngủ ngon, còn ở Mỹ thì còn nửa ngày còn lại của cái ngày thứ Bảy cuối tuần. Chúc mọi người một cuối tuần vui vẻ. Ở Việt Nam thì ngủ ngon, châu Âu thì không biết là giờ mấy giờ, bắt đầu tối. Đây là một số hình ảnh ngược lại cái lời của nhạc. Bạn Hiếu Ly hỏi là bao giờ các phi hành gia trở lại, thì họ sẽ đi cái chuyến này từ 1 cho tới 4 tháng, tùy theo cái công việc. Đó, bây giờ chúng ta thấy hình ảnh của tổng thống đấy, cái sau lưng thôi, chưa được trước mặt. Hình ảnh hết sức là xúc động. Vậy nhé, xin chào mọi người và xin hẹn gặp lại trong những cái chương trình sắp tới. Hy vọng là chúng ta sẽ có những cái chương trình này mới trong tương lai.